Kịch Trung Review kính chào quý vị. Thư Nhi, đứa bé này tuyệt đối không thể giữ lại. Ngay cả cha của đứa bé là ai cậu còn không biết. Lỡ là một tên khốn thì cuộc đời cậu chẳng phải sẽ bị hủy hoại sao? Hơn nữa cậu đã học hành vất vả bao nhiêu năm, chẳng phải là để thành công sao? Bây giờ kỳ thi công chức sắp đến, cậu lại ôm một đứa bé không rõ lai lịch. Đơn vị nào sẽ nhận cậu chứ? Nhưng bác sĩ nói thai nhi phát triển tốt. Tôi sinh ra đã giỏi làm bài, chắc là sẽ không ảnh hưởng đến việc thi công chức. Cậu mất trí rồi à? Quê cậu ở Dự Nam, có hơn 1 triệu thí sinh, thi công chức còn khó hơn lên trời. Thư Nhiên, phụ nữ ở 4 tỉnh Sơn Hà chúng ta phải có chí khí. Sao cậu có thể vì một đứa con riêng không rõ lai lịch mà từ bỏ tiền đồ của mình chứ? Mạng Lệ nói đúng. Nhưng nếu bây giờ đi phẫu thuật, không chỉ phải đối mặt với rủi ro phẫu thuật không rõ, mà còn có thể bỏ lỡ kỳ thi thử cuối cùng. Chi phí như vậy quá cao. Hay là đợi thi xong rồi quyết định? Hỏng rồi, lại là khởi đầu địa ngục này. Ai đang nói vậy? Mạng Lệ, cậu có nghe thấy không? Ai đang nói gì đâu? Áp lực quá lớn nên bị ảo giác rồi. Đừng nghĩ nữa, tôi đưa cậu đi bệnh viện ngay bây giờ. Bây giờ kỹ thuật tốt lắm. Không đau đâu, chỉ vài phút là xong. Cậu vẫn kịp thi thử buổi tối. Lịch sử lại lặp lại rồi. Mẹ ngốc của tôi lại sắp nghe lời con bạn độc ác, từ bỏ hộ khẩu Bắc Kinh và căn hộ ở khu Tây Thành, đưa tôi về Nam Dương để học hành khổ cực chứ gì. Trời ơi, những giọt máu và nước mắt của kiếp trước chưa khóc đủ sao? Ba tôi là thái tử gia Lục Thừa Trạch của giới thượng lưu Bắc Kinh đấy. Nhanh nghĩ lại về cái măng xét đêm ở khách sạn đi. Tôi bị ảo giác à? Cha của đứa bé sao lại là thái tử gia giới thượng lưu Bắc Kinh được? Tháng này lĩnh lương là có thể đăng ký học lớp công lập rồi. Giúp tôi với. Tôi đi tìm bác sĩ giúp cô ngay đây. Tôi nhớ phòng 1708, tối nay không có đặt phòng. Cái măng sét này trông có vẻ rất đắt tiền. Người sở hữu nó chắc chắn là giàu có hoặc quyền quý với các mối quan hệ phức tạp. Còn tôi chỉ là một người bình thường muốn thi công chức. Tôi không thể lãng phí thời gian vào những chuyện này. Chuyện tối nay coi như chưa từng xảy ra. Nhưng bỏ thai hết 6.000 tệ. Tôi đã đăng ký học tiêu hết toàn bộ tiền tiết kiệm, đến tiền thuê nhà cũng không còn. Dù sao cũng không thể giữ lại. Tôi sẽ giúp cậu đặt lịch phẫu thuật ngay bây giờ. Nhưng tôi... Thư Nhiên, cậu nhớ cho kỹ, sự tôn nghiêm đó quan trọng hơn tất cả. Còn chuyện tiền bạc, tôi sẽ nghĩ cách giúp cậu. Tôi tuyệt đối sẽ không để bất kỳ người đàn ông nào kiểm soát cậu bằng bất kỳ cách nào. Trời ơi! Mẹ tỉnh lại đi. Kiếp trước mẹ đã bị cô ta lừa đi vay tiền lãi mẹ đẻ lãi con, căn bản không trả nổi, cuối cùng chỉ có thể bán máu để đi học. Mẹ ngày nào cũng dậy sớm học từ vựng thức khuya làm đề thi thờ, cuối cùng lúc điền nguyện vọng bị cô ta lừa dẫn hướng 700 điểm mà lại trượt xuống học cao đẳng, chỉ có thể làm công nhân vặn ốc trong nhà máy, làm đến chết đột ngột. Lại bị ảo thanh rồi. Không đúng, ảo thanh có thông tin cụ thể như vậy là logic hoàn chỉnh sao? Hơn nữa, người đó gọi tôi là mẹ, chẳng lẽ là con tôi đang nói chuyện? Mạng Lệ, tôi nhớ tháng này của cậu cũng không còn nhiều tiền rồi. Tôi không muốn cậu phải đi vay tiền vì tôi. Không cần vay tiền đâu, tôi đã sớm tìm cho cậu kênh vay tiền đáng tin cậy rồi. Thậm chí không cần cậu phải tự đi. Thủ tục nhanh, lãi suất thấp. Bây giờ chỉ còn thiếu mỗi căn cước của cậu thôi. Vay tiền, lãi suất. Thật đúng như con tôi đã nói. Vậy là cậu đã lên kế hoạch từ trước để lấy căn cước của tôi đi vay tiền. Thư Nhiên, cậu đang nói gì vậy? Chẳng phải tôi đang giúp cậu sao? Sao cậu lại nghĩ xấu về tôi như vậy? Lục Tổng, dựa trên thông tin ngài cung cấp chúng tôi đã tra ra được cô Lâm Thư Nhiên là người Nam Dương, sinh viên năm cuối khoa Trung văn Đại học Yến, để gom đủ 28.000 tệ học phí cho lớp ôn thi công chức. Hiện tại đang làm thêm ở khách sạn ca đêm dọn dẹp. Đồng thời tôi cũng tra ra 3 ngày trước cô ta đã đi khám thai, xác nhận có thai. Lần đầu đã dính bầu rồi. Tỷ lệ này đi mua vé số cũng được đấy. Cô ta có đến nhà họ Lục tiền tôi không? Không có. Chắc đang nghĩ xem đòi bao nhiêu tiền đây. Cứ chờ xem. Chưa đầy 3 ngày cô ta sẽ tìm đến cửa thôi. Chuẩn bị tiền, giải quyết cho sạch sẽ vụ này. Tôi không muốn cô ta và cái rắc rối trong bụng cô ta ảnh hưởng tâm trạng tôi. Nhưng bên phía bà lão, từ khi bà lão biết ngài bị yếu tinh trùng di truyền, bà ấy luôn lo lắng về vấn đề nối dõi tông đường. Nếu bà lão biết chuyện thì hãy giải quyết trước khi bà lão biết.
Vậy nên, cô ta đã biết gì rồi sao? Muốn mượn cớ trèo cao. Hiện tại xem ra, chưa có bất kỳ động thái nào cố gắng tiếp cận nhà họ Lục. Khoan đã, Lục tổng, cô ấy đã đặt lịch phẫu thuật phá thai chiều nay. Lấy lùi làm tiến. Thủ đoạn này cũng không quá thấp kém. Đã tra ra vị trí của cô ta chưa? Đúng lúc đang rảnh. Đi thôi, bạn thiếu gia đích thân đi xem cô ta muốn giở trò gì. Thư Nhiên, tin tôi đi, chúng ta là bạn thân bao nhiêu năm rồi. Tôi có thể hại cậu sao? Bây giờ tôi sẽ đi cùng cậu đến bệnh viện. Mạng Lệ, cậu vẫn chưa giải thích rõ cho tôi. Giải thích cái gì chứ? Cậu bị áp lực quá nên bị ảo giác à? Tớ thấy cậu có thai nên nhạy cảm thôi. Thôi đừng nghĩ nữa, đi thôi, muộn thì không kịp đâu. Buông tớ ra. Tối nay tôi còn phải thi thử chuyện con cái. Đợi tôi thi xong rồi tính cũng chưa muộn. Lâm Thư Nhiên, cậu mất trí rồi à? Cha của cái thai hoang trong bụng cậu là loại rác rưởi nào trườn ra từ đống rác vậy mà cô còn không biết? Nếu cô không bỏ cái thai sớm đi, chờ hắn tìm đến cửa dùng chuyện này để khống chế cậu, nửa đời sau của cậu sẽ chờ bị hắn hút cạn máu thôi. Đồ rác rưởi từ đống rác hút cạn máu. Ba con đến rồi. Mẹ, cuộc sống tốt đẹp của chúng ta ngay trước mắt. Cô gái này vừa rồi trong miệng cô lấy con cái ra uy hiếp người khác, đồ khốn và ba của con hoang. Nói, chẳng lẽ là tôi sao? Là anh à? Sao anh biết tôi ở đây? Trời à, bộ đồ này ít nhất cũng 7 con số. Lâm Thư Nhiên sao không nói cha của đứa con hoang này đẹp trai vậy, còn giàu có nữa. Tôi sao biết được? Cô không cần quản. Ký bản thỏa thuận này đi. Cô chỉ cần bỏ đứa bé đi. Tôi cho cô 10 triệu tiền bồi dưỡng. 10 triệu. Ý của anh là gì vậy? Dùng tiền để sỉ nhục người ta à? Thư Nhiên nhà chúng tôi đang chuẩn bị thi công chức mà. Thư Nhiên, đừng tin anh ta. Mấy chiêu trò của nhà giàu như vậy toàn là lừa đảo. Tôi từ chối. Ít quá ạ. 20 triệu. Đây không phải là vấn đề tiền bạc. Thư Nhiên, cậu có ý gì vậy? Không lẽ cậu nghĩ người đàn ông này vừa đẹp trai vừa giàu có nên muốn sinh đứa bé ra sao? Tớ nói cho cậu biết nhé, những người giàu có như vậy chỉ là chơi đùa với cậu thôi. Nếu cậu thật sự sinh đứa bé ra, chắc chắn họ sẽ đá cậu đi ngay. Cô Lâm, 20 triệu để mua một phôi thai. Nhìn thế nào, cô cũng là người có lợi mà. Thái độ của anh ta kiên quyết như vậy, hoàn toàn không muốn có con, chỉ muốn dùng tiền giải quyết vấn đề. Sao anh ta có thể cho em bé hộ khẩu thành phố Kinh và căn nhà thuộc khu học chánh Tây Thành? Có vấn đề gì ở đây vậy? Thư Nhiên, anh ta sỉ nhục cậu như vậy, cậu còn do dự gì nữa? Chỉ có 20 triệu thôi mà. Chúng tôi tuy nghèo, nhưng nghèo có khí tiết. Thư Nhiên, nếu cậu nhận số tiền này, thì cậu với mấy cô gái gọi đò bên ngoài có gì khác nhau? Mẹ ơi, đừng nghe con trà xanh đó nói bậy. Lúc nó lừa mẹ vay tiền qua mạng có nói gì đến chí khí? Khí tiết đâu, tùy người cha trước mắt này không cần con, nhưng nhà họ Lục có người cần con mà. Yên tâm đi, bà Lục sắp gọi điện cho ba Dượng đưa chúng ta về rồi. Xin lỗi, tôi không chấp nhận hợp đồng của anh. Hay là anh nghe đề nghị của tôi sẽ sinh con và nuôi dạy chúng. Đổi lại tôi cần anh cung cấp cho tôi hộ khẩu Bắc Kinh và một căn nhà trong khu vực trường học, còn có cả suất tuyển thẳng vào Nhân Đại附Trung. Anh cứ yên tâm, tôi có thể ký thỏa thuận nghiêm ngặt nhất, đảm bảo ngoài điều này tôi sẽ không đòi hỏi anh bất kỳ danh tiếng hay tài sản nào. Ý tưởng thú vị đấy, nhưng có lẽ cô đã nhầm một chuyện. Đứa bé này có muốn hay không, không phải do cô quyết định, do tôi quyết định. Còn tôi không muốn. Lục tổng, tôi muốn. Anh nói cũng chẳng quyết được gì. Bà, cháu đã đưa người tới rồi. Những cuốn sách đầy tường, mở trên bàn trà là cổ văn quan chỉ. Xem ra bà lão rất coi trọng sự kế thừa và quy tắc. Cô Lâm, người Dự Nam, sinh viên Đại học Yến, chuẩn bị thi vào cơ quan nhà nước. Tự mình thi đỗ vào kinh thành không dễ dàng gì đâu. Cảm ơn lão phu nhân. Nhưng sự không dễ dàng này đối với nhà họ Lục chúng tôi còn chưa đủ để xem. Nói thẳng ra nhé, tôi muốn đứa trẻ này. Còn về cô, sau khi sinh đứa trẻ này,
Đứa trẻ sẽ do nhà họ Lục nuôi dưỡng, cô sẽ nhận được một khoản bồi thường đủ để sống an ổn nửa đời còn lại. Đến lúc đó thì cô muốn tiếp tục học hay tận hưởng cuộc sống, gia đình Lục gia chúng tôi tuyệt đối không can thiệp. Trời ơi, cụ nội muốn diễn kịch cổ trang bỏ mẹ với con à? Mẹ, mau cãi lại cụ đi, nói cho cụ biết con cái không phải cây cảnh, chỉ tưới nước thôi không đủ, còn phải phơi nắng nữa. Lão phu nhân, cháu có thể hỏi bà một câu không? Nói đi, bà mong muốn con cháu mình sau này sẽ trở thành người như thế nào? Tự nhiên là một người thừa kế xứng đáng của Lục gia. Vậy bà nghĩ, một người thừa kế xứng đáng cần phải biết những gì? Là giữ gìn khối tài sản của Lục gia, hay để Lục gia trong 30 năm tới tiếp tục đứng đầu ngành, thậm chí còn cao hơn? Tài sản có thể thừa kế, mối quan hệ có thể truyền lại, nhưng tầm nhận thức, mô thức tư duy và khả năng chống chịu rủi ro không thể truyền đạt trực tiếp. Lúc này, cần một người mẹ như truyền lại gia phong trong thai kỳ và thời thơ ấu, truyền đạt một cách vô thức cho con. Gia phong. Này cô bé, con nói gia phong của nhà họ Lục nên như thế nào? Gia phong như nước, thấm nhuận không tiếng động, không cầu phú quý ngút trời, chỉ cầu thanh liêm chính trực, chuyên tâm học hành, giống như cuốn sách Cổ Văn Quan chỉ này, hương sách truyền đời lâu, thơ văn nối thế dài. Gia đình họ Lục lập nghiệp bằng kinh doanh, nhưng trong xương cốt lại toát lên phong thái và tầm nhìn của người trí thức. Đây chính là điều quý giá nhất của nền tảng gia phong. Hay lắm, hương sách truyền đời lâu. Điều này còn hơn hẳn cái kẻ phàm tục, chỉ biết nói về xe cộ, hàng hiệu và trang sức kia nhiều. Tuyệt vời. Mẹ ơi, mẹ là thần của con. Bài văn này điểm tuyệt đối, đã xử lý gọn cụ rồi. Chiếc vòng này đây có thể tĩnh tâm, cố gắng dưỡng thai, xin cho nhà họ Lục chúng ta một mầm non đọc sách thực thụ. A Trạch này, lẫn cô Lâm đến căn phòng trống bên cạnh. Sau này nhé, cô ấy sẽ ở đó. Bà nội, đi đi. Đúng là tôi đã đánh giá thấp cô rồi. Chỉ vài câu đã thuyết phục được bà tôi, còn lấy được chiếc vòng ngọc gia truyền của nhà họ Lục. Không phải thuyết phục, mà là chứng minh điều bà cụ muốn không phải là công cụ để sinh con, mà là một đối tác có thể cùng nhau tạo ra người thừa kế của nhà họ Lục. Lục tổng, bây giờ chúng ta có thể nói chuyện về các chi tiết cụ thể của hợp đồng rồi, xem chi tiết thỏa thuận. Vâng, nền tảng cơ bản đã nắm chắc. Nhưng mẹ ơi, ánh mắt ba nhìn mẹ có gì đó không đúng. Ông ấy sẽ không bắt đầu để ý đến mẹ chứ. Hộ khẩu Bắc Kinh, nhà trong khu vực trường học quận Tây Thành, còn có suất vào thẳng trường trung học phụ thuộc Đại học Nhân dân. Mẹ ơi, cuối cùng con không còn phải trải qua mô hình thi đại học địa ngục ở Duy Nam nữa rồi. Con yêu yên tâm, lần này mẹ nhất định sẽ không lặp lại sai lầm của kiếp trước. Thư Nhiên, mình đang ở dưới lầu thấy xe của Lục Thừa Trạch. Cậu sẽ không thật sự chuyển đến nhà họ Lục chứ? Hôm nay thi xong bài thi thử cuối cùng là tôi sẽ không quay về nữa. Ý cậu là sao? Thư Nhiên, phẩm giá của cậu đâu? Ước mơ của cậu đâu? Chúng ta không phải đã nói rồi sao? Là sẽ cùng nhau lên bờ mà. Giờ cậu còn ra thể thống gì nữa? Trở thành công cụ sinh con cho người giàu sao? Mẹ ơi, đừng nghe cô ta nói bậy. Cô ta chỉ ghen tị với mẹ thôi. Lòng tự trọng có thể giúp con tôi tránh được cây cầu độc mộc của hàng triệu thí sinh ở Diệu Nam không? Có thể lấy được hộ khẩu Kinh Thị không? Bạn Lệ, quê của cậu Tô Thành, tỷ lệ trúng tuyển đại học còn cao hơn chúng tôi 30%. Cậu hoàn toàn không hiểu nổi khổ học bài lúc 3 giờ sáng đâu. Đúng vậy, con đây không muốn chịu khổ kiếp trước nữa đâu. Không được, mình không thể nhìn cậu sa đọa như vậy. Nhà họ Lục đã cho cậu bao nhiêu tiền bẩn vậy? Bẩn? Nếu cậu chê tiền này bẩn thì về lấy nước khử trùng rửa đi, rồi đưa lại cho tôi. Tôi không chê đâu. Đây là tương lai của con tôi. Ai dám động đến con tôi liều mạng với người đó. Tôi đã tự hỏi tại sao cô vẫn chưa xong. Thì ra là có vật cản đường. Đi đi, đưa cô ta đi. Đưa vào danh sách đen của tập đoàn Lục Thị. Sau này không được phép xuất hiện trong vòng 500 mét quanh Lâm Thư Nhiên. Mẹ ơi, có vẻ như người cha hờ này của con cũng có chút tác dụng. Lâm Thư Nhiên, cô sẽ phải hối hận. Khi tôi lên bờ người đầu tiên tôi sẽ tố cáo là loại giao dịch quyền lực và sắc đẹp như các người. Buông tôi ra, đi đi. Lâm Thư Nhiên. Bạn bè đầu óc không tỉnh táo thế này, sau này bớt qua lại đi, tránh làm cho đứa con mà bà nội tôi ngày đêm mong nhớ bị ngốc đi. Lục Thiếu nói đúng. Giờ tôi cho cô ta combo luôn, chặn rồi xóa sạch, tránh ảnh hưởng đến tương lai của con tôi. Phòng sách này còn to hơn cả sân nhà tôi. Tay vịn ghế sofa da thật, còn rộng hơn cả bàn bát tiên nhà tôi. Khung tranh treo tường còn cao hơn cả cửa phòng trọ của tôi. Nhà họ Lục giàu có như vậy, quỹ giáo dục cho con cái và chi phí thử sai trong tương lai đều được đảm bảo. Đây chính là thứ cô nhất quyết phải quay về lấy. Đồ đạc quan trọng. Đây đều là tài liệu giáo dục thai nhi. Lục tổng,
Nghiên cứu của Đại học Cambridge chỉ ra, tiếp xúc với văn bản kiến thức trong thai kỳ có thể khiến thai nhi mật độ khớp thần kinh tăng 47%. Đã có được hộ khẩu Bắc Kinh, vậy mục tiêu sẽ theo kế hoạch của quận Tây Thành. Thanh Hoa và Bắc Đại là mục tiêu tối thiểu, Harvard và Yale là mục tiêu vươn tới, tệ nhất cũng là top 20 QS. Đứa bé mới 1 tháng tuổi thôi mà. Mẹ ơi, việc giáo dục thai nhi này căng thẳng quá, còn hơn kiếp trước nghe Tô Mạng Lệ cằn nhằn. Đàn ông không có ai tốt cả, mạnh hơn cả trăm lần. Biệt thự này 24 giờ nhiệt độ ổn định 26 độ C, tốc độ phân chia tế bào não của con đã tăng 20%. Đỗ Thanh Hoa, Bắc Đại là cái chắc đã bỏ lỡ 1 tháng rồi. Lục Tổng, thời gian quý báu, không thể lãng phí. Đúng rồi, ngoài thỏa thuận ra, tôi còn muốn ước pháp tam chương với anh. Nói đi. Tôi biết chúng ta chỉ là mối quan hệ hợp đồng, nhưng mối quan hệ giữa cha mẹ là bài học đầu tiên về sự thân mật và an toàn cho trẻ. Vì vậy, điều thứ nhất, tôi hy vọng chúng ta giữ sự lịch thiệp và hòa thuận bề ngoài. Điều thứ hai, tôi hy vọng anh có thể bỏ những thói quen xấu trước đây, hãy làm gương một người cha tốt cho con. Điều thứ ba, phòng sách này từ 7 giờ tối đến 11 giờ tối là của riêng tôi. Tôi cần một môi trường học tập tuyệt đối yên tĩnh. Đi. Được. Vậy bây giờ ba có thể ra ngoài rồi. Tôi bắt đầu học đây. Ba ở đây sẽ ảnh hưởng đến sự tập trung học tập của con và không khí thai giáo. Lâm Thư Nhiên, cô đúng là đối tác hiệu quả nhất mà tôi từng gặp. Cảm ơn lời khen, ra ngoài nhớ đóng cửa giúp tôi. Xong rồi. Mẹ đỉnh quá. Ba trông thảm hại ghê. Hơi đáng yêu. Học hành, không thể bị làm phiền. Thỏa thuận 3 điều. Vì con. Trong đầu người phụ nữ này, ngoài học hành, kế hoạch và cái phôi thai đó, còn có gì khác không? Thư Nhiên à, con nói thật với ba đi. Dì Vương ở đầu làng nói con không ngoan. Ở thành phố làm bồ nhí của người giàu, mà còn mang thai nữa. Có thật không vậy? Ba ơi, ai lại nói với ba những chuyện đó? Con đang ôn thi thật tốt đây mà. Sao ba lại tin lời họ? Con bé Mạng Lệ đó, nó đã gọi điện về nhà rồi. Nó khóc lóc nói không khuyên được con. Nó còn muốn đi vào con đường sai lầm. Nó còn đã từ bỏ thi công chức rồi. Vì tiền, cả ngày đi lăng nhăng với đàn ông bên ngoài. Tổ tiên nhà họ Lâm đời đời kiếp kiếp trong sạch. Con làm ba mất hết mặt mũi rồi. Ba ơi, lời của Tô Mạng Lệ không thể tin được. Cô ấy là gì? Vì sao? Vì người ta không muốn thấy con tốt hơn họ. Thư Nhiên à, ba cho con đi học đại học là mong con có tiền đồ, dùng thực lực của mình để kiếm sống, chứ không phải để con bán mình. Mẹ con tức đến nỗi bệnh nằm liệt giường rồi. Em trai con ở trường cũng không ngẩng đầu lên được. Lại là Tô Mạng Lệ, âm hồn bất tán. Kiếp trước cũng là cô ta, về quê cũ tung tin đồn nhảm, khóc lóc khắp nơi, nói mẹ tôi được bao nuôi, khiến mẹ tôi bị mọi người xa lánh. Bây giờ còn đang ly gián. Đợi tôi sinh ra, việc đầu tiên là giật lông mi giả của cô ta, làm đá thun. Nhưng nói đi cũng phải nói, nếu con thật sự gả cho người giàu, ông ta có thể cho gia đình bao nhiêu? Em trai con sắp kết hôn rồi, căn nhà và tiền sính lễ đều cần tiền cả. Gia đình thực sự là ba coi con là gì? Một món hàng để mặc cả sao? Ba nghe cô ấy nói con sa đọa rồi. Điều ba quan tâm đầu tiên không phải là sự an nguy của con, mà là con có thể đòi được bao nhiêu tiền sính lễ cho em trai. Con không làm bất cứ chuyện gì đáng xấu hổ cả. Chuyện của con sẽ tự chịu trách nhiệm. Các người không cần lo, cũng không quản được con đâu. Ôi trời, cái này. Mẹ đừng buồn nữa. Ông bà chỉ là nghe lời đồn bị lừa thôi. Dù sao đi nữa, con cũng sẽ ở bên mẹ. Đợi con lớn rồi, con sẽ dùng thực lực đánh trả tất cả kẻ xấu, để mẹ có cuộc sống tốt đẹp. Yên tâm đi, mẹ không sao. Cảm xúc không giải quyết được vấn đề, còn giải đề thì được. Mẹ nhất định sẽ tìm bằng chứng, để Tô Mạng Lệ không dám vu khống gây rối nữa. Thừa Trạch, người phụ nữ này có phải có chút liên quan với người nhà cậu không? Giết thế này thật tàn nhẫn. Bề ngoài là học bá thanh cao, thực chất là tính toán tinh vi, lợi dụng thai nhi để trói buộc vào hào môn. Người họ Tô này có thù oán sinh tử gì với nhà cậu sao? Tôi có gì? Tôi đi trước. Mấy giờ rồi? Vở kịch mới bắt đầu thôi. Xử lý chút phiền phức. Lâm Thư Nhiên. Lục Tổng, tôi nhớ trong 3 điều khoản của chúng ta có bao gồm cả thời gian học của tôi. Không được vào khi chưa được mời. Cô đúng là chẳng bàn chuyện bên ngoài nhỉ? Xem cái này trước đi. Có chuyện gì vậy mà khiến Lục Tổng phải thốt ra thành ngữ vậy? Vội vàng thế. Xem xong rồi. Hết rồi. Chỉ có vậy thôi sao? Alo.
Cô ta đang tung tin đồn phỉ báng cô trên mạng, miêu tả cô là một kẻ thủ đoạn, bất chấp thủ đoạn để dân mạng tấn công cô. Bà đang lo lắng cho mẹ, còn tức giận nữa, lại còn chạy về đây nói với mẹ. Thật quá đáng. Đúng là vậy rồi, tôi lại có thể nhìn sai điều kiện quan trọng này. Thật quá đáng. Mẹ, nhìn biểu cảm của ba đi. Ông ấy lại kích động vì chuyện của mẹ vậy. Con bắt đầu nghi ngờ ba con rồi, không chỉ muốn làm ba con nữa rồi. Lục Tổng, anh đang quan tâm tôi sao? Đừng tự đa tình nữa. Tôi chỉ sợ những chuyện lộn xộn này sẽ ảnh hưởng đến danh tiếng nhà họ Lục. Còn nữa, môi trường giáo dục thai nhi, nói chung là nếu cô cần giúp đỡ, vì nhiệt độ đã cao như vậy rồi, mắng cũng mắng rồi, vậy thì lưu lượng, không dùng thì phí. Ý cô là gì? Cô ta không phải tố cáo tôi giả mạo hình tượng học bá, dựa vào con để nổi tiếng sao? Vậy thì chúng ta sẽ kiểm chứng ngay tại chỗ. Lục Tổng, anh có nhiều bạn bè như vậy, có ai làm trong ngành truyền thông giải trí, hoặc có thể trong thời gian ngắn tổ chức một trận đấu công khai không? Có chứ. Cô muốn làm gì? Mời cô ấy đến một buổi đấu tay đôi công khai, có sự chứng kiến của công chứng viên. Nội dung có thể là bất cứ điều gì cô ấy nghi ngờ về tôi. Vì cô ấy đã chọn chiến tranh dư luận, tôi sẽ dùng một phương pháp đường đường chính chính để cô ấy câm miệng. Mẹ ơi, mẹ thật ngầu. Dùng thực lực vả mặt là sướng nhất. Hãy cho những kẻ chửi rủa kia thấy chiến thuật biển đề của những học sinh giỏi vùng Dư Nam không phải dạng vừa đâu. Trắc nghiệm là ăn chắc, luận văn là nghiền nát. Ván này chắc chắn sẽ làm nên lịch sử. Không sợ bị lật kèo à? Hoặc cô ta không dám nhận lời. Với những câu đã làm qua, tôi hoàn toàn tự tin. Còn việc cô ta không dám nhận lời, chẳng phải là chứng tỏ cô ta chột dạ sao? Tin đồn tự khắc tan biến. Thú vị đấy. Được. Địa điểm có truyền thông chứng kiến. Cô không cần lo lắng gì cả. Cô chỉ cần làm tốt thôi. Đừng làm sai bài là được. Được rồi. Vậy anh ra ngoài bây giờ đi. Tôi bắt đầu làm bài đây. Mẹ ơi, mẹ là thần tượng của con. Ba cũng bị mẹ làm cho sốc rồi. Trận PK này chắc chắn thắng rồi. Con nóng lòng muốn xem mặt của Tô Mạn Lệ sẽ biến thành màu gì đây. Kính thưa quý vị khách quý vị ban giám khảo, xin chào mọi người. Dựa trên những cuộc thảo luận gần đây trên mạng và sự đồng thuận của hai bên, hôm nay chúng ta có mặt tại đây để tiến hành một buổi xác minh công khai. Cô Lâm Thư Nhiên sẽ đối mặt với những cáo buộc về việc giả mạo năng lực học thuật do cô Tô Mạn Lệ đưa ra. Chúng tôi sẽ chấp nhận thử thách tại chỗ và phát sóng trực tiếp toàn mạng. Ngân hàng câu hỏi được cung cấp bởi một tổ chức giáo dục bên thứ ba, độ khó tương đương với kỳ thi quốc gia những năm gần đây. Bắt đầu tính giờ, bắt đầu. Mẹ ơi, câu đầu tiên về đọc hiểu chọn C, câu thứ hai, giải số cách đều. Ôi mẹ ơi, mẹ nhanh quá, con chẳng cần nhắc gì cả. Mẹ ơi, xông lên, phân tích dữ liệu dùng phương pháp chia trực tiếp, quan hệ số lượng dùng phương pháp gán giá trị, câu hỏi kiến thức chung dùng phương pháp chọn 10C, phần trắc nghiệm đúng hết, phần tự luận điểm tối đa để họ biết ai mới là trùm trong giới thi công chức. Theo chấm điểm của tổ chức thứ ba, điểm cuối cùng của cô, Lâm Thư Nhiên là 60 câu hỏi, 58 câu đúng, thời gian 28 phút, tỷ lệ đúng 96,7%. Kết quả cuối cùng của cô Tô Mạn Lệ là 31 câu đúng trong 60 câu, thời gian 30 phút, chưa hoàn thành, tỷ lệ đúng 51,7%. Hiểu ngôn ngữ, 20 câu này đều đúng. Tỷ lệ đúng này còn cao hơn cả thần thi thử của Fanpage. Tốc độ phân tích dữ liệu này thật kinh ngạc. Cái này thật sự quá thần kỳ rồi. Điều này không nói lên được gì cả. Bài thi năng lực chỉ là may mắn thôi. Có thể những câu hỏi đó cô ấy đã làm qua rồi. Hơn nữa, dù tôi không thi đậu cô ấy, cũng không thể che giấu việc cô ta đã nhận lợi ích từ Lục gia. Tô Mạn Lệ, tôi thừa nhận đã nhận sự trợ giúp từ Lục gia, có lợi cho việc học của con cái, cuộc sống và giáo dục. Nhưng đây là điều tôi làm với tư cách là một người mẹ. Quyền lợi hợp pháp mà tôi đã đấu tranh để giành lấy cho con được bảo đảm bằng một thỏa thuận nghiêm ngặt. Còn cô thì sao? Ngày 15 tháng 3 năm 2026, cô đã lấy lý do mẹ cô cần tiền gấp để chữa bệnh và vay tôi 10.000 nhân dân tệ. Vài ngày sau, cô đã đăng một bài viết lên vòng bạn bè mà chặn tôi xem, khoe một chiếc túi LV kiểu mới. Tôi còn rất nhiều bằng chứng như thế này. Cô có muốn xem nữa không? Phóng viên. Tôi không hoàn hảo, nhưng mỗi bước tôi đi đều cố gắng hoàn hảo, chịu trách nhiệm với người tôi yêu. Nhưng có người lại lấy danh nghĩa yêu tôi, lấy danh nghĩa tốt cho tôi, lại làm những chuyện xấu xa như vu khống, trộm cắp và những chuyện dơ bẩn khác. Lâm Thư Nhiên, cô thật sự hết lần này đến lần khác khiến tôi bất ngờ. Thắng thì thắng một cách đẹp đẽ, mẹ là tuyệt vời nhất. Nhưng ánh mắt của ba đã dán chặt vào mẹ rồi. Con yêu, kiếp này
Mẹ nhất định sẽ không để con phải chịu bất kỳ tủi nhục nào nữa. Xong rồi, tất cả đều xong rồi, tôi chẳng còn gì cả. Lâm Thư Nhiên, tất cả là tại cô. Tại sao cô có thể có được tất cả những thứ này lại còn rạng rỡ như vậy? Cô và cái nghiệt chủng trong bụng cô đều đáng chết. Tôi không sống tốt, cô cũng đừng hòng sống tốt. Con yêu, chúng ta thắng rồi. Mẹ đỉnh thật đấy. Nhưng vừa nãy mệt quá. Mẹ ơi, mình về nghỉ ngơi nhanh thôi. Chuyện nhỏ. Lâm Thư Nhiên đâu? Vừa mới ở đây mà. Tô Mạn Lệ, sao cô lại đến đây? Sao tôi lại đến đây? Bạn thân tốt của tôi ơi, tôi đến đây chúc mừng cô chứ còn sao nữa. Chúc mừng cô. Sắp bị hủy hoại rồi. Đi chết đi. Cùng với đứa con hoang của cô xuống địa ngục đi. Mẹ, cô ta muốn đâm con, cứu con. Tô Mạn Lệ, cô mất trí rồi. Mẹ bị thương rồi. Cô có biết mình đang làm gì không? Tôi đương nhiên biết tôi đang làm gì. Tôi chính là muốn cô và đứa con hoang của cô xuống địa ngục. Đây là những gì cô nợ tôi. Con yêu đừng sợ. Mẹ sẽ không để con gặp chuyện gì đâu. Cứu mạng. Lại tìm nhầm rồi. Câm miệng. Nếu không, bây giờ tôi sẽ xử đẹp cô. Có ai ở trong không? Sao lại khóa trái rồi? Bây giờ không ai có thể cứu cô được đâu. Cứ chết cùng với đứa con hoang của cô đi. Mẹ cẩn thận. Lâm Thư Nhiên. Mẹ ơi, ba con đến rồi. Mặc dù tư thế hơi trẻ con, nhưng ba đến kịp lúc lắm. Anh đến rồi. Anh nhẹ tay thôi. Chảy máu thế này mà không đau sao? Ba đến rồi. Mẹ đừng sợ, chúng ta không sao rồi. Cảm ơn anh. Mẹ nhìn này, tai ba con có đỏ không? Ba mà cũng biết xấu hổ cơ đấy. Thư Nhiên, tôi sai rồi. Tôi chỉ là nhất thời hồ đồ thôi. Cậu biết đấy, tớ không thể có tiền án được. Tớ xin cậu. Cậu xem tình bạn bao năm của chúng ta. Cậu tha cho tớ lần này đi nhé. Bạn thân, lần trước cậu muốn lừa lấy căn cước của tôi để đi vay nợ, còn tung tin đồn bôi nhọ tôi trên mạng. Bây giờ lại còn muốn hại tôi và con tôi nữa. Giữa chúng ta, tình cảm giữa chúng ta đã không còn nữa rồi. Lâm Thư Nhiên, cậu sao có thể nhẫn tâm như vậy? Cậu muốn hủy hoại cả đời tôi sao? Đưa cô ta đến nơi cô ta nên đến. Tôi không muốn nhìn thấy cô ta nữa. Thư Nhiên. Chưa từng có ai dám tranh Lục Thừa Trạch với tôi. Đặt vé máy bay chuyến gần nhất, tôi muốn về nước sớm. Mẹ ơi, mẹ làm con sợ chết khiếp. May mà ba đến kịp. Nhìn theo cách này, ba không tệ như lời đồn, hoàn toàn vô dụng. Em bé nói đúng. Hơn nữa, Lục Thừa Trạch vừa rồi dường như rất lo cho mẹ. Em bị thương nhập viện rồi mà vẫn cười được sao? Bác sĩ đã nói rồi, tôi và em bé không sao. Nghỉ ngơi một đêm là có thể về. Thiếu gia Lục, theo thỏa thuận của chúng ta, thương tích cá nhân do tai nạn nằm ngoài điều khoản bất khả kháng của tai nạn. Vì vậy, Lục gia là đối tác, có nghĩa vụ cung cấp đảm bảo an toàn bổ sung. Lâm Thư Nhiên, đầu óc cô làm bằng máy tính à? Lúc này còn nghĩ đến thỏa thuận. Đánh giá rủi ro hợp lý, đây là cơ sở để giải quyết vấn đề. Chỉ tiếc là trong túi của tôi còn có cuốn sách mới mua giải đề thi công chức. Cô suýt mất mạng rồi còn nghĩ đến cuốn sách rách nát đó à? Đó không phải là sách rách nát, đây là sách tham khảo nội bộ của Đại học Yến Kinh. Rất khó mua đấy. Thôi được rồi. Lâm Thư Nhiên, cô giỏi lắm, chờ xem. Tôi tiện tay mua khi đi ngang qua hiệu sách, để cô không lải nhải ở đây nữa, nghe mà phát bực. Ngân hàng đề thi chiến lược. Trời ơi, con nhớ cả đời ba con chưa từng vào hiệu sách, vậy mà ông ấy lại đi mua sách. Lục thiếu, tôi nhớ là hiệu sách gần bệnh viện nhất, cách tới 5 cây số. Tiểu gia đây thích chạy, cô quản được à? Đọc hay không? Không đọc tôi dứt đấy. Đọc, đương nhiên là đọc. Giờ thì biết tiểu gia đây tốt rồi chứ. Cái cô Tô Mạn Lệ kia có cần tiểu gia giúp cô ta hả giận không?
Anh có thể bớt cái giọng đó đi được không? Những hành vi sai trái sẽ có pháp luật xử lý Tô Mạn Lệ. Tôi không phải là muốn nhanh chóng giải quyết rắc rối sao? Làm theo thủ tục thì chậm lắm. Đừng quên, anh là cha của đứa bé. Lời nói và hành động của anh sẽ ảnh hưởng đến con vô hình trung. Chẳng lẽ anh muốn con hư hỏng sao? Tôi biết rồi. Lải nhải. Là tạm thời không nói với lão phu nhân sao? Cô xem thường bà già này quá rồi. Có chuyện gì mà bà không biết chứ? Con khổ rồi. A Trạch à, sao con lại để Thư Nhiên gặp chuyện ngay dưới mí mắt mình? Con nào biết người phụ nữ đó lại cực đoan vậy? Còn giấu cả dao nữa. Ta không cần lời giải thích của con hay việc con xử lý sau sự việc. Ta cần sự phòng ngừa trước đó. Thư Nhiên bây giờ đang mang con của con đấy. Lão phu nhân, may mắn là Lục thiếu đã đến kịp thời nên không xảy ra hậu quả nghiêm trọng hơn. Cháu nghĩ chúng ta nên nâng cấp và đánh giá lại kế hoạch an ninh để tránh những chuyện như thế này xảy ra lần nữa. Con ngoan, con gặp chuyện không hoảng loạn, nhìn nhận thấu đáo. Con nghe đi. Ôi, biết rồi. Mẹ ơi, mẹ có thấy không, ba bị cụ mắng mà không cãi lại. Thôi được rồi, bà đừng cằn nhằn nữa. Con đã thức cả đêm rồi, con cũng mệt mà bà chẳng hỏi han con lấy một câu. Ôi, con thật là... Tôi đã bảo nhà bếp hầm canh rồi, lát nữa sẽ có người mang đến cho cô. Cô nghỉ ngơi đi, đừng cứ ôm sách mà nhồi nhét. Mẹ ơi, con đã nói là con không cảm nhận sai mà. Ba đang quan tâm đến mẹ đấy. Ba chỉ đang hành động hợp lý dựa trên lợi ích chung và tình hình hiện tại thôi. Con à, đôi khi con phải hiểu rằng sự quan tâm của đàn ông không đáng tin cậy bằng lợi ích thực tế đâu. Mẹ ơi, báo động cấp 1. Bạn thanh mai trúc mã của ba, Giang Nhược Vi đã đến. Bạn thanh mai trúc mã của Lục Thừa Trạch. Người phụ nữ này độc ác lắm. Kiếp trước, chính là bà ta đã vứt bỏ con vừa mới sinh xong ra tuyết, còn lừa ba con rằng đứa bé cũng đã chết. Nghe nói cô chính là người phụ nữ thôn quê mang thai con của A Trạch. Cô chính là người phụ nữ thôn quê mang thai con của A Trạch. Tổ tiên nhà ai mà chẳng phải người quê. Hơn nữa, mẹ tôi đó là nữ hoàng học thuật tương lai đó. Cô là ai? Xin lỗi nhé, tôi là Giang Nhược Vi, người lớn lên cùng A Trạch từ nhỏ. Nghe nói cô là người Dự Nam. Môi trường ở đó thì luôn khá là... Sau này có gì quy tắc mà cô không hiểu cứ hỏi tôi bất cứ lúc nào. Có thai rồi mà vẫn học à? Cũng đúng. Những đứa trẻ như các người ở 4 tỉnh Sơn Hà chỉ có thể làm bài tập thôi. Cô Giang, không mời mà đến còn làm phiền người khác học. Đây là cái mà cô tự hào là quy tắc của giới kinh đô sao? Không mời mà đến. Nhà họ Lục này tôi muốn đến lúc nào thì đến. Còn cần phải báo cáo với cô. Một kẻ bám váy con cái. Sống bám nhà họ Lục này ư? Gì mà bám nhà họ Lục? Đây là nhà của tôi. Mẹ, nói gì đó đi, để bà ta biết ai mới là nữ chủ nhân ở đây. Cô Giang, dựa trên luật sở hữu tài sản, việc xâm nhập mà không có sự cho phép rõ ràng của chủ nhà. Thứ hai, tôi và ông Lục Thừa Trạch có một thỏa thuận có hiệu lực pháp lý. Và cả sự mời và công nhận đích thân của Lục lão phu nhân còn có tư cách hơn một số người tự cho mình là đúng để đứng ở đây. Miệng lưỡi sắc sảo, không trách, có thể lừa được bà nội và A Trạch. Đừng tưởng rằng dựa vào chút thông minh nhỏ bé của cô và đứa con bất ngờ này, cô có thể trở thành thiếu phu nhân nhà họ Lục. Cửa ải của giới thượng lưu Bắc Kinh không phải là loại người giỏi làm bài tập ở tỉnh lẻ như cô thể vượt qua được. Người giỏi làm bài tập ở tỉnh lẻ. Nghe nói Giang tiểu thư tốt nghiệp Ivy League. Thật trùng hợp, tôi có một bài toán về lý thuyết trò chơi, muốn thỉnh cô giáo. Cô am hiểu như vậy, chắc chắn tư duy logic cũng rất mạnh nhỉ. Bắt đầu rồi, tiết học giáng cấp của mẹ. Đón chiêu đi Giang trà xanh. Lâm tiểu thư, cô thật hài hước. Tôi học ngành thẩm định nghệ thuật, những bài toán khô khan, nhàm chán này là những người như các bạn mới nên làm. Ra là không biết làm mà. Con xem này, có những kiến thức và hiểu biết không phải dựa vào gia thế, bối cảnh và tiền bạc mà có được. Chúng ta phải có tài năng thực sự của mình, chứ không thể như cô này được. Nghe rõ rồi mẹ yêu, trà xanh này thích khoe khoang lắm. Những triển lãm nghệ thuật và danh tiếng ảo mà cô ấy dùng tiền mua được, con sẽ không bao giờ giống cô ấy, trở thành một bình hoa rỗng tuếch. Cô đang nói gì vậy? Tôi là người phụ trách triển lãm nghệ thuật hiện đại New York. Việc tổ chức triển lãm có thể giải quyết được sự phân bổ tài nguyên đô thị không công bằng sao? Có thể tối ưu hóa thuật toán tính điểm hộ khẩu Bắc Kinh sao? Có thể nâng cao GDP của quốc gia và chất lượng giáo dục của thế hệ sau sao? Thậm chí còn không nhận ra hết đồ xa xỉ. Những người chỉ biết làm bài thi ở tỉnh lẻ có hiểu giá trị là gì không? Tầm nhìn của thượng lưu là gì chứ? Cô Giang này, nếu giá trị và tầm nhìn của cô không gắn liền với việc hiểu và giải quyết các vấn đề của xã hội hiện đại thì trong mắt tôi chẳng phải chỉ là một thứ.
Đồ trang sức đắt tiền sao? Mẹ con nói thế này thì không thi công chức làm ngoại giao cũng là phí tài. Sao mà cãi nhau vậy? A Trạch, anh xem này, một phụ nữ mang thai không danh phận lại sỉ nhục em như vậy, anh phải đòi lại công bằng cho em. Ba ơi, bệnh sạch sẽ của ba đâu rồi? Sao ba vẫn chưa hất ra thứ dơ bẩn trên tay kia? Có lẽ đây là hành vi xã giao theo thói quen của Lục Thừa Trạch và Giang Nhược Vi. Chỉ cần không ảnh hưởng đến hộ khẩu và nhà học khu của con tôi thì tôi không cần bận tâm. Lục thiếu, tôi không làm phiền hai người nữa. Đứng lại, thấy chưa? Trong lòng A Trạch, tôi mới là người quan trọng nhất. Còn cô chỉ là một kẻ dựa vào con cái để dênh váo thôi. Mẹ ơi, mình đừng chấp với kẻ ngốc. Về nhà ôn bài đi, để ba tự lo liệu đi. Đợi có hộ khẩu và nhà trong khu vực trường học, rồi chúng ta sẽ chuyển đi. Khoan đã. Buông ra. A Trạch, sao vậy? Lục Thừa Trạch, anh lại vì chuyện này mà mắng em vì một người không rõ lai lịch sao? Anh bị đứa trẻ trong bụng cô ta thao túng rồi sao? Giang Nhược Vi, đầu óc cô bị nghệ thuật làm cho ngu muội rồi hả? Đây là nhà họ Lục. Cô ta ở đây là bà nội đồng ý, tôi cũng đồng ý. Đến lượt cô la lối à? Ba con có não rồi, tỉnh táo lại rồi. Vì hiểu lầm đã được hóa giải. Vậy anh có thể buông tôi ra rồi. Hai người cứ tiếp tục đi, nghe thấy chưa? Chúng tôi sẽ tiếp tục. Cô, đi đâu thì đi đi. Đừng làm vướng mắc ở đây. Hai người. Sao trong nhà lại náo nhiệt vậy? Bà nội Lục, lão phu nhân coi trọng nhất môn đăng hộ đối và quy tắc. Người hạ đẳng như Lâm Thư Nhiên. Bà lão chắc hẳn là vì đứa chắc mà nhịn cô ta. Bà nội Lục, cuối cùng bà cũng về rồi. Đây là món quà cháu đặc biệt đấu giá cho bà. Một chiếc bình men xanh ngọc bích triều Càng Long. Cháu nghĩ món quà này bà chắc chắn sẽ thích. Bà nội Lục, cháu có chuyện không biết có nên nói hay không. Cháu hiểu cô Lâm xuất thân nghèo khó, nhưng hiện tại cô ấy đã mang trong mình đứa con của nhà họ Lục. Ít ra cũng nên học một chút quy tắc kinh thành chứ nhỉ. Nếu làm ảnh hưởng đến danh tiếng nhà họ Lục. Cô Giang à, cô thật có tâm. Tôi già rồi không thưởng thức nổi những thứ này nữa. Cô đó vẫn nên mang về đi. Còn về cô Thư Nhiên, học vấn, kiến thức và tầm nhìn của cô bé tôi đều đã tận mắt chứng kiến. Vượt xa quy tắc và xuất thân, có thể đo lường được. Con bé này, quà của bà đâu? Vòng tay gia truyền của nhà họ Lục. Thư Nhiên đeo vào là hợp nhất rồi. Nhược Vi à, con nên biết lời nào nên nói, việc nào nên làm. Tổ mẫu uy vũ. Thấy chưa, Giang trà xanh, đây mới là đẳng cấp thật sự. Bà Lục, A Trạch, hôm nay đã làm phiền rồi. Điều tra cho tôi, đào sâu với kỹ cũng phải moi móc hết mọi bí mật của Lâm Thư Nhiên. Tôi muốn cô ta thân bại danh liệt. Xin cảm ơn tất cả quý vị thân bằng cố hữu đã đến tham dự ngày hôm nay. Nhân dịp này, tôi muốn giới thiệu với mọi người một cách chính thức người cháu dâu tương lai của nhà họ Lục, Lâm Thư Nhiên. Trong bụng con bé là đứa cháu trai mà tôi đã mong đợi từ lâu. Chắc nội của tôi chờ đứa bé chào đời bình an. Tôi sẽ ghi vào gia phả nhà họ Lục. Mẹ ơi, mẹ chưa thấy cảnh đời sao ạ? Sao con lại hơi hồi hộp thế này? Đột nhiên từ đâu lại xuất hiện đứa trẻ? Tôi nhớ Lục thiếu bị yếu tinh trùng. Nói ít thôi. Không thấy trên tay cô ấy đeo vòng ngọc gia truyền của Lục gia sao? Lão phu nhân, đây có phải hơi dội vàng quá không? Vậy ý kiến của anh là gì? Cũng không có gì to tát. Nhưng gia tộc Lục của ta đã 100 năm, còn cô Lâm lại xuất thân từ một thị trấn nhỏ ở Dư Nam, sao có thể gánh vác nổi trọng trách thiếu phu nhân tương lai của gia tộc Lục? Gia thế, gia phòng, quan trọng nhất là đức hạnh và tài học. Thư Nhiên có phẩm đức cao thượng, học vấn, kiến thức đều thuộc hàng thượng thừa. Nhị đệ à, thời thế thay đổi rồi. Xuất thân mới là gốc rễ. Bà đừng để cô ta bị đứa con trong bụng đánh lừa. Này, tránh ra. Tôi là ba ruột của Lâm Thư Nhiên. Tôi đến tìm con gái tôi và con rể quý của tôi. Lâm Đại Hải, tên hút máu đó, tìm đến đây bằng cách nào vậy? Chắc chắn không có chuyện tốt. Nhiên, ba tìm thấy con rồi. Đây, thật là cha của cô Lục. Đúng là người từ nơi nhỏ bé ra, hoàn toàn không ra dáng. Ông ấy thật là ba em à? Vâng. Mọi người đều nghe thấy rồi chứ. Nhân tiện hôm nay mọi người hãy phân xử giúp tôi vất vả nuôi con gái khôn lớn.
cho nó đi học đại học. Con bé bây giờ có thai con của nhà họ Lục rồi. Lục gia có phải nên tỏ chút thành ý không? Ông Lâm, ông muốn nhà họ Lục chúng tôi phải có thành ý gì ạ? Thì đương nhiên là phải có. Của hồi môn, 3 chỉ vàng, nhà xe cộ. Ngoài ra con gái tôi mang thai trước khi kết hôn, tổn thất danh tiếng này. Nhà họ Lục phải bồi thường chứ ạ. Ít nhất cũng phải 30 triệu. À không, 50 triệu. Ông ta đòi giá trên trời. Sao không đi cướp luôn đi? Ông Lâm đại hải. Mẹ, cái tên ma cà rồng này chỉ biết tiền thôi. Kiếp trước, ông ta chưa bao giờ quan tâm đến sống chết của chúng ta. Cô gọi ai đấy? Tôi là ba cô. Theo quy định của Bộ luật dân sự, cha mẹ đối với con cái có nghĩa vụ giáo dục và giúp đỡ, con cái có nghĩa vụ phụng dưỡng cha mẹ. Khi nào ông hoàn toàn mất khả năng lao động, tôi sẽ theo tiêu chuẩn địa phương ở Dự Nam để trả tiền phụng dưỡng cho ông. Nhưng ông không có quyền đòi nhà họ Lục tiền sính lễ và bồi thường. Thật là lật lọng. Leo lên cành cao rồi, không nhận cả ba nữa phải không? Tốt. Vậy thì đừng trách tôi trước mặt nhiều người như vậy. Lộ bộ mặt thật của cô. Lục đại thiếu, đứa bé trong bụng cô ấy hoàn toàn không phải con của anh. Cha ruột của đứa bé là người khác. Lưu Tình. Lưu Tình. Trời ơi, tên này từ đâu ra vậy? Còn muốn làm cha con. Thư Nhi, anh sai rồi. Anh không nên sợ hãi mà trốn đi. Bây giờ anh đã nghĩ thông rồi. Nếu là con của anh sẽ chịu trách nhiệm đến cùng. Thưa ngài, tôi hoàn toàn không quen biết ngài. Thư Nhi, anh là Lưu Tinh đây. Tôi biết em vẫn còn giận tôi. Tôi cầu xin em, vì con của chúng ta, hãy cho tôi thêm một cơ hội nữa. Chúng ta về Dự Nam sống tốt với nhau. Anh nói anh là cha của con tôi. Bằng chứng đâu? Bằng chứng? Chẳng lẽ em muốn anh trước mặt nhiều người nói ra vết bớt màu đỏ ở đùi trái của em sao? Thư Nhiên, A Trạch, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Lâm Thư Nhiên, cô giải thích cho tôi đi. Sao anh ta biết vết bớt của cô? Lâm Thư Nhiên, cô giải thích cho tôi đi. Sao anh ta biết vết bớt của cô? Phản ứng của Lục thiếu chẳng lẽ lại bị nói trúng rồi? Biết hết cả rồi sao? Xem ra quan hệ không tầm thường. Không chừng đứa bé này thật sự không phải của Lục thiếu. Mẹ ơi, chắc chắn là Lâm Đại Hải đã nói cho Lưu Tinh biết. Vết bớt của mẹ ở đâu? Vết bớt ở bên trong đùi. Đúng là chỉ có người thân mật mới biết. Nhưng để chứng minh là ngài tận mắt thấy, con sẽ hỏi thêm vài câu nữa. Ngài không phiền chứ? Lâm Thư Nhiên, cô còn muốn hỏi gì nữa? Chúng ta quan hệ là ở đâu? Ngày mấy, tháng mấy, lúc mấy giờ? Là ở phòng trọ của em. Nhiều lần như vậy, sao anh nhớ được cụ thể là ngày nào? Ban ngày hay ban đêm? Chắc là biết rồi chứ. Buổi tối, chắc chắn là buổi tối. Nhưng theo tôi, suy đoán chu kỳ thai nghén, thời gian đó tôi trực đêm ở khách sạn. Đó là ban ngày. Anh nhớ nhầm. Vậy thì càng không thể nào. Tôi xong ca đêm là đến thẳng lớp học thêm. Điều này, các bạn học ở lớp thêm và nhân viên khách sạn đều có thể chứng minh tôi có uống say. Nhưng tôi có thể khẳng định đứa bé chắc chắn là con tôi. Đúng là mẹ tôi nói vài câu là hoảng. Còn muốn học theo phim sến để vu oan. Về nhà luyện gan đi đã. Nếu đã vậy thì xin mọi người có mặt ở đây làm chứng cho tôi. Làm chứng gì? Tôi hoàn toàn không quen người này. Nhưng cha tôi lại nói ông ta là cha đứa con của tôi. Ông ta có thể nói vị trí nốt ruồi của tôi, nhưng lại không nói được chúng tôi quan hệ với nhau lúc nào, ở đâu. Còn bản thân tôi thì hoàn toàn không biết gì cả. Vì vậy, tôi có lý do chính đáng để nghi ngờ là tôi hoàn toàn không biết gì trong trạng thái hôn mê bị cưỡng hiếp. Tôi yêu cầu gọi cảnh sát ngay lập tức. Việc này, không, xấu hổ trong nhà không nên để người ngoài biết. Gọi cảnh sát làm gì chứ? Yên tâm, ông Lưu, nghe có vẻ ông cũng giống như nạn nhân của vụ việc này. Tôi tin rằng cảnh sát chắc chắn sẽ nỗ lực để làm rõ vụ việc này đến cùng. Lâm Thư Nhiên, đừng giả vờ nữa. Báo cáo giám định từ cơ quan có thẩm quyền này chứng minh rằng cha ruột của đứa bé trong bụng cô chính là vị tiên sinh Lưu này. Báo cáo giám định cha con. Cho tôi xem nào. Bằng chứng không thể chối cãi. Người đàn bà này chỉ muốn dùng đứa con hoang trong bụng
để bám víu vào nhà họ Lục. Thật là biết người biết mặt chứ không biết lòng. Nhìn bề ngoài thì trong sạch, ai ngờ bên trong lại hiểm độc như vậy. Phải trừng trị nghiêm khắc để giữ gìn gia phong. Nhà họ Lục trăm năm danh môn, tuyệt đối không thể bị ô uế. Lâm Thư Nhiên, tốt nhất cô nên giải thích cho tôi. Cha con đúng là đồ ngốc. Ông ấy ở cùng chúng ta cả ngày, khi nào thì thấy chúng ta đi giám định ADN chứ. Lão phu nhân, người phụ nữ vô sĩ, làm lẫn lộn dòng máu nhà họ Lục này, phải đuổi ngay đi. Thư Nhiên, chuyện này rốt cuộc là sao vậy? Cô Giang, cô có chắc bản báo cáo giám định này là thật không? Hoàn toàn là thật. Tuyệt quá. Có bản này cô đưa tới, báo cáo giám định, cảnh sát nhất định sẽ càng coi trọng. Đúng rồi, báo cáo giám định này của cô được kiểm tra bằng mẫu gì? Chọc ối. Chọc ối thông thường được thực hiện khi thai nhi từ 16 đến 22 tuần. Nhưng tôi bây giờ mới mang thai 8 tuần, không đủ điều kiện. Chẳng lẽ cô Giang có khả năng xuyên không đến tương lai sao? Lấy mẫu trước. Cô Giang, cái này là sao vậy? Cháu nói nhầm rồi, không phải chọc ối. Là xét nghiệm thai nhi không xâm lấn. Chỉ cần lấy máu của mẹ, chọc ối và xét nghiệm không xâm lấn khác nhau nhiều lắm đó. Cái này cũng có thể nói nhầm, đừng quan tâm dùng cách nào nữa, kết quả mới là quan trọng nhất. Vậy thì càng nên báo cảnh sát. Lâm Thư Nhiên, đừng có động tí là báo cảnh sát. Cô nghĩ cảnh sát sẽ quản mấy chuyện nhà này sao? Lần cuối tôi đi lấy máu là cùng Lục Thiếu đi khám thai ở bệnh viện. Nếu như báo cáo giám định này là thật, tôi có lý do để nghi ngờ nội bộ bệnh viện này đã xảy ra vấn đề rò rỉ mẫu nghiêm trọng. Không thể nào. Bệnh viện đó là tài sản của nhà họ Lục, quản lý rất nghiêm ngặt, tuyệt đối không thể xảy ra chuyện như vậy. A Trạch, liên lạc ngay với viện trưởng lý, niêm phong tất cả mẫu xét nghiệm của Thư Nhiên và các hồ sơ liên quan, để cảnh sát của chúng ta vào cuộc điều tra. Con biết rồi, bà nội. Người đâu? Đưa họ đi. Đừng bắt tôi. Không liên quan đến tôi, là cô ấy hết. Cô ấy nói chỉ cần tôi đến đây diễn một màn kịch thì cô ấy sẽ cho tôi 10 vạn. À đúng rồi, chính là cô ấy đã đưa tôi đến kinh thị. Cô ấy cũng dạy tôi nói những lời này. Mang đi. Này, con rể tốt, hiểu lầm thôi. Có chuyện gì thì từ từ nói. Con rể tốt, nói tiếp đi. Nói hết ra đi cho mọi người nhìn rõ. Cái kẻ lòng lan dạ sói, thủ đoạn độc ác này. A Trạch, bà Lục, cháu cũng chỉ là quá lo lắng cho hai người bị kẻ không ra gì này lừa gạt. Cô Giang, chuyện nhà họ Lục không đến lượt cô can thiệp vào. Cô làm giả giấy tờ, vu khống, bôi nhọ. A Trạch, đưa cả cô Giang đi luôn. Lão phu nhân, mối quan hệ bạn bè lâu năm giữa nhà họ Giang và nhà họ Lục còn liên quan đến cả dự án. Nếu thực sự làm đến cảnh sát thì cả hai gia đình đều mất mặt. Không bằng cho nhà họ Giang một chút thể diện. Thư Nhiên, cháu nghĩ sao? Vì nể mặt nhà họ Giang, nhà họ Lục chúng tôi sẽ không truy cứu nữa. Cô Giang, cô tự lo liệu cho tốt đi. Khoan đã, lão phu nhân, chuyện huyết thống liên quan đến gốc rễ của Lục gia, nhất định phải xác thực, không được phép sai sót dù chỉ một chút. Tôi nghĩ, lão phu nhân, vì tương lai của đứa trẻ không bị nghi ngờ nữa, cháu sẵn lòng công khai làm lại xét nghiệm ADN một lần nữa. Thư Nhiên, bà tin con đang mang thai, không cần phải làm phiền như vậy đâu. Đây là cách hiệu quả nhất, là cách căn bản nhất. Xin bà làm ơn chấp thuận. Thưa bà, chúng tôi sẽ xử lý gấp trong vòng 5 đến 7 ngày làm việc, sẽ có kết quả. Lâu vậy sao? Nếu có ai đó can thiệp vào giữa chừng thì sao? Phải làm sao đây? Hay là ông tự mình ở trong phòng thí nghiệm để giám sát anh? Có thể thêm một điều khoản bổ sung. Trước khi có kết quả, không ai được can thiệp dưới bất kỳ hình thức nào vào công việc của trung tâm giám định. Nếu vi phạm, ký thì ký. Làm theo lời tôi, sau khi xong việc, thanh toán gấp đôi. Anh Trạch, nghe nói người nhà anh đã khiến cô Giang và cả chú hai của anh cũng phải bó tay. Đương nhiên rồi, phụ nữ của tôi sao mà không ngầu chứ. Vẫn phải tìm cơ hội xin lỗi thôi. Nhưng mà cô ấy sao cứ biết đọc sách thế nhỉ? Không sợ đọc lâu bị say xe à? Mẹ, ba sắp làm mẹ, mất mặt rồi. Có gì thì nói đi, chứ cứ kìm nén khó chịu lắm. Cẩn thận. Ô anh hùng cứu mỹ nhân. Tuy tốc độ xe còn chưa tới 40. Mẹ ơi, con nghi ngờ bà đang ghen với sách đấy. Cảm ơn nhé. Không có gì. Phụ nữ của anh
Cái tên nổi tiếng nhất giới kinh đô, thiếu gia Lục Phong Lưu số 1. Bị cô ấy nắm thóp rồi à? Tôi làm vậy là vì con cháu nhà họ Lục. Nghe đồn trong giới nói rằng bản báo cáo giám định đó có vấn đề. Đứa bé đó có phải của anh không? Cũng không thể xác định được. Dù sao thì hôm đó cậu cũng không tỉnh táo. Đừng nghe mấy chuyện vớ vẩn đó. Còn nghe cô nói xấu sau lưng nữa là đừng trách tôi không nể mặt. Có gì đó không ổn, anh Trạch. Anh không lẽ thật sự gặp rắc rối rồi sao? Gặp rắc rối cái đầu cậu. Lải nhải gì đó. Đi thôi. Này mới mấy giờ thôi mà. Cuộc vui mới bắt đầu mà. Tôi có việc rồi. Anh Trạch này, khi nào thì có chuyện quan trọng hơn ăn chơi vậy? Thật hết nói nổi. Thừa Trạch, lão phu nhân đâu? Kết quả giám định đã có rồi. Tôi nhờ bạn bè lấy bản điện tử ngay lập tức. Cậu tự xem đi. Không thể nào. Không thể nào. Kết quả ghi rõ ràng như vậy. Cậu không tin sao? Chẳng lẽ con Lâm Thư Nhiên đó lừa cậu đến mức không nhận ra chữ nữa sao? A Trạch, em biết chuyện này rất khó chấp nhận, nhưng sự thật vẫn là sự thật. Giang Dược Vi, sao cô lại đến nữa rồi? Cô là cậu à? Nhà họ Lục tôi có chút động tĩnh, cô lại lải nhải chạy đến. Chú hai, bản điện tử này là của bộ phận nào và người phụ trách nào gửi cho chú? Số báo cáo là bao nhiêu? Mẹ, ba con hình như có não rồi. Có vẻ như việc giáo dục thai nhi của con cũng có tác dụng với ba. Cháu nghi ngờ tôi làm giả sao? Chị dâu, đây là tài liệu tôi nhờ bạn bè lấy từ nội bộ. Ngay lập tức. Tuyệt đối là thật. Thật hay giả? Tôi hỏi viện trưởng lý của trung tâm giám định là biết ngay. Lão phu nhân, tôi đang định gọi điện cho bà. Tài liệu đã giao cho chú Phúc lấy đi rồi. Yên tâm đi, tôi giám sát toàn bộ quy trình. Báo cáo do chính tay tôi niêm phong. Tuyệt đối không thể có sai sót nào. Càng không có chuyện lộ tin tức. Viện trưởng lý nói, ông ấy không lộ tin tức. Thứ hai, chẳng lẽ quyền hạn của bạn bè chú còn lớn hơn viện trưởng lý này sao? Tôi... Lão phu nhân, báo cáo đã lấy về rồi. Bà nội. Lâm Thư Nhiên, cô giải thích cho tôi đi. Cái này, không thể nào, sao kết quả lại như vậy? Bản báo cáo này là giả. Mẹ, nhất định có khâu nào đó xảy ra vấn đề. A Trạch, bà Lục, báo cáo giấy và báo cáo điện tử kết luận đều giống nhau. Cái thai của người phụ nữ này căn bản không phải là con của A Trạch. Để lại người phụ nữ này và đứa trẻ trong bụng cô ta chỉ là một sự sỉ nhục lớn đối với nhà họ Lục. Người đâu? Đè cô ta xuống. Buông tôi ra. Báo cáo này chắc chắn có vấn đề. Tôi muốn yêu cầu bên thứ ba kiểm tra lại. Chú hai, chú muốn làm gì? Bằng chứng rành rành. Lão phu nhân, người mềm lòng không nỡ ra tay. Cái kẻ ác này, để tôi làm. Hôm nay, ta sẽ thay mặt Lục gia dọn dẹp môn hộ để chấn chỉnh gia phong. Không. Không. Lục Thừa Trạch, ba của con. Mẹ, mặt ba con tái mét rồi. Thừa Trạch, anh tránh ra. Người phụ nữ này không đáng để anh làm vậy. Lục Thừa Trạch, anh mất trí rồi sao? Đến bây giờ mà anh vẫn còn bảo vệ kẻ lừa đảo này. Và đứa bé trong bụng cô ta sao? Giang Trà Xanh, cô mới là đồ tạp chủng. Kẻ lừa đảo đừng có động vào ba cháu. Tôi xem ai dám động thủ. Được thôi. Vậy thì tôi sẽ đánh cho anh tỉnh ra trước. Sau đó sẽ xử lý cái tạp chủng trong bụng cô ta. Chú dừng tay lại cho tôi. Ôi trời. Lão phu nhân, Thừa Trạch nó cố chấp. Chị cũng già lẩm cẩm rồi sao? Tôi muốn Thư Nhiên tự mình nói ra. Lục Thừa Trạch, anh buông em ra trước đi. Lục lão phu nhân, đứa bé trong bụng cháu có thể là của Lục thiếu gia. Cháu yêu cầu niêm phong ngay lập tức tất cả kết quả của trung tâm giám định và yêu cầu bên thứ ba tiến hành kiểm tra lại. Lâm Thư Nhiên, cô đừng kéo dài thời gian nữa. Giả thì vẫn là giả. Cho dù có xét nghiệm bao nhiêu lần đi chăng nữa cũng không thể thay đổi được sự thật. Đứa bé trong bụng bà là con hoang. Lần trước là cô tự mình yêu cầu giám định. Bây giờ kết quả đã có rồi.
Không phải cô nói không thừa nhận là không thừa nhận được đâu. Lão phu nhân, đây là báo cáo khẩn cấp từ 2 cơ quan giám định mà bà đã bí mật gửi mẫu xét nghiệm trước đó, vừa mới được gửi đến. Sao lại có thêm 2 bản báo cáo nữa? Chị dâu, sao lại có thêm 2 bản báo cáo này? Rốt cuộc là chuyện gì vậy? Tôi đã bí mật chia thành 3 mẫu. 1 mẫu gửi đi kiểm tra công khai, 2 mẫu còn lại tôi đích thân gửi đến cơ quan kiểm định. Chính là để đề phòng có người sau khi biết được sẽ giở trò. Hai bản báo cáo giám định này đều chứng minh rằng A Trạch của chúng ta là cha ruột của đứa bé. Cụ Cố thật oai phong, may mà cụ Cố có tầm nhìn xa. Mẹ ơi, chúng ta không sao rồi. Sao kết quả này lại khác với kết quả kia? Tôi cũng muốn hỏi chú tại sao. Bây giờ chú hãy giải thích cho Thư Nhiên đi. Lão phu nhân, tôi thề là tôi chỉ hối lộ người ta để biết kết quả trước. Chỉ vậy thôi. Còn ngoài ra tôi không làm gì cả. Cô Giang, cô còn muốn nói gì nữa không? Không, không có gì. Vì không ai chịu nhận tội. Vậy thì nhà họ Lục này sẽ tự mình thẩm vấn chú Phúc lẫn chú Hai này và cô Giang này. Đi đi, coi chừng vụ này chưa được làm rõ ràng thì không ai được đi. Vâng. Tôi chỉ nghĩ cho nhà họ Lục thôi. Tôi thật sự không làm gì cả. A Trạch, bà Lục, cháu thật sự chỉ lo cho A Trạch. Các người không thể đối xử với tôi như vậy. Nhà họ Giang sẽ không bỏ qua đâu. Đủ rồi. Đưa đi. Buông tôi ra. Lão phu nhân. Lão phu nhân, cảm ơn bà. Cháu ngoan. Để cháu sợ rồi. Cháu không sao chứ? Có chỗ nào khó chịu không? Cháu không sao. Thiếu gia Lục, lưng của anh. Lâm Thư Nhiên, anh. Lục Thừa Trạch, A Trạch. Bà nói đứa trẻ này sao mà khờ thế? Sao không giật lấy cây gậy đi? Cứ phải lấy thân mình ra đỡ à? Mẹ ơi, sao ba con vẫn chưa tỉnh à? Ba sẽ không vì một cây gậy mà dễ bị hạ gục chứ? Hay là để cụ Cố tìm thêm bác sĩ đến khám cho ba đi? Bà, thiếu gia Lục cũng là vì tốt cho đứa bé. May mà không tổn thương gân cốt. Chắc sẽ sớm tỉnh lại thôi. Con mang thai lại còn bị dọa sợ. Con về nghỉ ngơi đi. Bà ở đây, có bà trong đây mà. Lão phu nhân, bà cũng thức trắng đêm rồi. Cái thân già này của tôi không chắc đã kém hơn các bạn trẻ đâu. Nghe lời bà, về đi. Vì em bé nữa mà. Anh tỉnh rồi, còn đau không? Ôi, xem trí nhớ của tôi này. Y tá trưởng vừa nói có một thứ cần tôi đi ký. Bà đi trước, con ở đây. Nói chuyện với A Trạch nhé. Cụ viện cớ gì vậy? Tìm kiếm rõ ràng quá vậy. Mẹ ơi, cụ muốn tạo cơ hội cho ba con đó. Em và em bé có sao không? Không sao, nhờ có anh. Bác sĩ nói, anh không bị tổn thương gân cốt, nghỉ ngơi vài ngày là khỏe. Anh xin lỗi. Là anh đã không tin em, lại còn bị người khác dắt mũi, suýt nữa đã hại em và em bé. Anh không cần xin lỗi. Dựa trên tình hình lúc đó, việc anh nghi ngờ em là điều hợp lý, em hiểu mà. Trời ơi, ba tôi đang xin lỗi kìa. Cách bạn hiểu chuyện này còn khiến ông ấy khó chịu hơn cả mắng ông ấy. Qua sự việc lần này, em nhận ra thỏa thuận của chúng ta vẫn còn nhiều lỗ hổng. Vì vậy, em cần một sự phân định trách nhiệm rõ ràng hơn, cơ chế gánh chịu rủi ro, để tránh những sự việc tương tự tái diễn. Được. Lần này là do anh đã không bảo vệ tốt cho em. Để bồi thường em cứ tùy ý viết điều khoản thỏa thuận. Được. Sau này em sẽ lập một danh sách cho anh. Vậy anh nghỉ ngơi cho tốt nhé. Ngày mai em lại đến thăm. Lâm Thư Nhiên. Mẹ ơi, ba con có cơ bụng kìa. Không ngờ đấy, đệ nhất công tử ăn chơi của kinh đô lại quản lý vóc dáng nghiêm khắc như vậy. Anh đắp chăn cho kín vào, nghỉ ngơi cho khỏe nhé. Đi đường cẩn thận. Tài liệu này là dưới tên chú, 5% cổ phần tập đoàn và hợp đồng chuyển nhượng 3 dự án khu vực phía Nam. Hộ chiếu và vé máy bay là để anh đi Zambia tuần tới, thăm dò mỏ đồng ở đó.
còn thiếu một giám sát viên, Zambia. Thời gian thăm dò ở đó ít nhất là 10 năm. Chị đang đẩy tôi đi đấy à? Đẩy chú hai đi. Chú đừng quên, chú suýt giết cháu dâu và chắc của tôi. A Trạch bị chú đánh giờ vẫn đang nằm viện. Chú ký vào đây đi. Nhà họ Lục sẽ còn nhận chú. Nếu chú không ký, hậu quả tự gánh lấy. Đáng đời ông dám bắt nạt mẹ cháu. Thành thật đi đào mỏ mà sám hối đi. Cô Giang, cô biết đây là gì không? Đây là 2 dự án hợp tác kinh doanh của khu vực cốt lõi nhà họ Giang chúng tôi, và cả bến cảng Đông Cảng nữa, quyền ưu tiên mua và thỏa thuận chuyển nhượng. Đúng vậy. Đây là cha của cô, gửi đến sáng sớm nay. Nói là vì cô hối lộ nhân viên trung tâm giám định để đổi mẫu xét nghiệm. Bà Lục, vậy bà nhận lấy nó. Có nghĩa là con không sao nữa phải không? Món đồ này, nhà họ Lục chúng tôi chỉ tạm thời giữ hộ. Cuối cùng có ký hay không, và xử lý cô thế nào, điều đó còn tùy thuộc vào Thư Nhiên của chúng ta quyết định. Cô ấy là nạn nhân trực tiếp. Ngầu quá mẹ ơi, mau cho Trà Xanh Giang biết sự lợi hại của mẹ đi. Bà Lục, ý của bà là muốn cháu cầu xin người phụ nữ này sao? Xem ra cô vẫn không cam tâm. Phúc bá, khoan đã. Cô Lâm, xin lỗi, là tôi quá yêu A Trạch nên mới bị ma xui quỷ khiến. Xin cô tha thứ cho tôi. Lão phu nhân, những nguồn lực mà nhà họ Giang gửi đến có giá trị lớn hơn nhiều so với bồi thường cháu xứng đáng nhận được. Vì vậy, cháu cho rằng hòa giải sẽ là cách tối đa hóa lợi ích cho nhà họ Lục. Thư Nhiên à, con đừng vì những lợi ích nhỏ nhặt này mà làm khó bản thân. Không hề khó xử. Nếu có thể dùng chuyện này để đổi lấy 10 năm tương lai cho nhà họ Lục tại bến cảng Đông Cảng, với 2 dự án chất lượng cao, là một món hời lớn. Đứa trẻ ngoan. Cô Giang, vì danh dự nhà họ Giang, chuyện này sẽ dừng lại ở đây. Nhưng tôi hy vọng đây là lần đầu, và cũng là lần cuối. Nếu sau này cô còn quấy rầy tôi và con cái tôi, thì sẽ không còn là tranh chấp kinh tế có thể giải quyết được. Vâng. Mẹ thật oai phong. Nhìn xem Giang Nhược Vi kìa, vẻ mặt tức giận nhưng không dám nói. Thật là hả hê. Mẹ ơi, con cá cược, ba con nhìn thấy. Cái hợp đồng này chắc chắn sẽ nói, Lâm Thư Nhiên, em đúng là thứ còn phức tạp hơn hợp đồng quản lý rủi ro của tập đoàn Lục. Em đúng là thứ còn phức tạp hơn cả hợp đồng quản lý rủi ro của tập đoàn Lục nữa. Chằng chịt, nhìn mà đau đầu. Thấy chưa, con biết ngay ba con sẽ nói vậy mà. Kiểm soát rủi ro, tất nhiên là càng chi tiết càng tốt. Đúng vậy, em nói đúng. Ký tên, anh ký. À phải rồi, lão phu nhân. Cháu còn một chuyện nữa, để dưỡng thai cho yên tâm. Cháu muốn dọn ra ngoài ở. Dọn ra ngoài, tại sao? Không đúng. Dù là vì lý do gì cũng không được tiếp tục ở nhà họ Lục. Có thể sẽ mang đến sự chú ý không cần thiết. Hơn nữa, con cũng không muốn vì Lục thiếu mà lại vướng vào vụ tranh chấp của cô Giang nữa. Thư Nhiên suy nghĩ có lý. Bà nội. Nhưng A Trạch lo lắng cũng có lý. Vậy thế này nhé, A Trạch. Ở thành phố phía đông chẳng phải con có một căn hộ tầng trệt sao? Con dọn sang đó ở đi. Bà nội, đây là nhà của con. Bà lại bắt con dọn ra ngoài ở. Đó cũng là nhà của con mà. Nhân tiện con dọn ra ngoài để tỉnh táo lại. Tự xem lại đi, mấy quan hệ bừa bộn kia đã xử lý xong chưa? Con bé không chịu được cú sốc nữa đâu. Bà ơi, chuyện này là quyết định rồi. Có bà ở đây rồi, cháu cứ yên tâm ở đây. Anh về lấy đồ thôi. Lần này lại lấy gì nữa? Cuốn Quốc Phú Luận hôm qua đọc xong rồi sao? Anh đọc nhanh lắm, tìm cuốn khác đọc tiếp. Mẹ ơi, mẹ quản ba con đi. Mẹ cứ sách vở ngày càng quá đáng. Anh chắc là muốn lấy cuốn này chứ. Đây là chuyên khảo dành cho chương trình sau đại học của khoa vật lý và thiên văn. Nó liên quan đến rất nhiều. Đúng vậy. Gần đây anh rất quan tâm đến vật lý thiên văn. Một công tử bột nhìn báo cáo còn đau đầu mà lại đột nhiên lại quan tâm đến thuyết tương đối rộng. Lão phu nhân có biết là anh ta ham học như vậy không? Mẹ không nhìn ra sao? Ba đâu có muốn đọc sách. Ba chỉ muốn tìm cớ về thăm mẹ thôi. Đừng nói bậy.
Bản mới nhất mà ngài bảo tôi mua, giải thích đề thi thật và tuyển tập văn mẫu, đã đưa cho cô Lâm rồi. Cô ấy có nói gì không? Cô Lâm nhờ tôi chuyển lời đến ngài. Gì cơ? Sách rất hay nhưng xin ngài chuyển lời đến Lục thiếu. Không cần gửi nữa, dù tôi có thích làm bài tập đến mấy, 3 ngày cũng không làm hết 10 cuốn đề thi lớn. Tôi biết rồi. Đến đây nhiều lần rồi, thì ở lại ăn cơm đi. Bà cũng nhắc anh mấy lần rồi. Tiền thế anh cũng đói rồi. Vậy thì anh ở lại ăn cơm với em. Mẹ ơi, mặt ba con thay đổi, nhanh quá. Không dám nhìn. Cá có nhiều dinh dưỡng, ăn nhiều vào, còn món này nữa. Món này cũng tốt cho sức khỏe. Em sao vậy? Em có muốn uống chút nước không? Mẹ lại nôn rồi à? Mẹ thấy đỡ hơn chưa? Em không sao, chỉ là phản ứng thai nghén bình thường thôi. 70% các bà mẹ mang thai đều gặp phải, thường sẽ giảm dần vào tuần thứ 12 của thai kỳ. Lúc nãy trông em khó chịu lắm. Không được, em vẫn nên đi bệnh viện kiểm tra đi. Em không sao mà. Bây giờ em chỉ muốn đi nằm một lát thôi, anh cứ ăn đi. Mẹ ơi, biểu cảm của ba con kìa, trông ba còn khổ hơn mẹ nữa. Đại Lâm, anh có nhớ là em có quen một người bạn làm chuyên gia dinh dưỡng sản phụ khoa không? Người đã lên tạp chí quốc tế ấy. Đúng rồi, anh muốn gặp anh ấy. Bà đang nấu ăn. Con không nhìn nhầm chứ? Mặt trời mọc đằng Tây rồi à? Đừng có suy nghĩ lung tung. Tiểu gia đây hôm nay đang rảnh rỗi, muốn khám phá tài năng nấu nướng. Em đến đúng lúc lắm. Giúp anh nếm thử xem có ngon không. Nếm thử đi nào. Mùi vị thế nào? Ngon lắm, thật sao? Vậy em ăn nhiều vào. A Trạch này, sao con không ngồi xuống ăn đi? Cứ đứng đó nhìn chằm chằm Thư Nhiên làm gì? Nhìn có no được không? Phúc bá. Bà ơi, con biết bà vẫn còn thương con mà, còn biết con thích ăn gì nhất nữa, đừng có tự tân bốc mình. Là Thư Nhiên đấy, biết tối con đến, nên đặc biệt dặn nhà bếp làm thêm. Thật. Là em đã bảo thêm món hả? Nào, ăn thêm đi con. Mẹ ơi, ba con ngớ ngẩn rồi. Con chỉ nhờ nhà bếp làm thêm một món thôi, mà ba đã cảm động đến nỗi không ăn cơm được nữa. Mẹ ơi, hình như là ông bà con về rồi. Họ sống ở nước ngoài, đặc biệt thiên vị con út, không hề thích ba con chút nào. Kiếp trước còn chưa từng gặp mặt, giờ đột nhiên xuất hiện, chắc chắn là có ý đồ xấu. Cô là Lâm Thư Nhiên, chào bác trai, bác gái. Cháu là Lâm Thư Nhiên, nghe nói cháu là người vùng Dư Nam. Phong cảnh quê cháu đẹp thật, chỉ là xa kinh thị, thói quen sinh hoạt, tầm nhìn, tư duy thì kém xa. Sự khác biệt dùng miền là khách quan, nhưng quan trọng là khả năng học hỏi của mỗi người, giá trị nội tại và lựa chọn tương lai. Tôi nghe nói người Dư Nam rất giỏi học hành. Xem ra là thật, tiếc thật. Biết làm bài tập và biết đối nhân xử thế là hai chuyện khác nhau. Vậy lựa chọn của cô là vì đứa con trong bụng mà đi tìm cha ruột của nó, gây ra chuyện lớn, khiến nhà họ Lục tôi trở thành trò cười, mất hết mặt mũi, trinh bỉ, đồ cổ hủ, chẳng biết gì cả, mà muốn đổ hết tội cho mẹ con. Ba, chuyện đó Thư Nhiên cũng là nạn nhân. Ba đừng có chuyện gì cũng đổ hết lên người cô ấy. Một người thì không thể vỗ tay. Nếu cô ấy trong sạch, sao có thể bị người khác hãm hại? Lục Thừa Trạch, Nhược Vi cô bé đó, về gia thế, về giáo dưỡng, cô ấy đều xuất chúng, lớn lên cùng con từ nhỏ, sao lại không bằng một người không rõ lai lịch? Nếu Giang Nhược Vi thật sự có giáo dưỡng, sẽ không tốn tiền thuê người bôi nhọ Thư Nhiên và mua chuộc nhân viên giám định tráo đổi mẫu. Nói hay lắm. Mẹ, cụ nội đã cho mẹ chiếc vòng tay, hãy cho họ thấy đi. Bác trai, người muốn trộn lẫn huyết thống Lục gia, làm rối loạn trật tự trong nhà, không phải là cháu mà là Giang Nhược Vi. Còn về cái gọi là thể diện mà bác nói, cháu và bà nội đều nhất trí rằng bảo vệ dòng dõi và tương lai nhà Lục mới là thể diện đích thực. Chiếc vòng này là do bà cụ tặng cô. Lần đầu tiên bà nội gặp Thư Nhiên đã đeo chiếc vòng vào tay cô ấy, không như cô Nhớ Nhung mấy chục năm cũng không có tư cách. Con, tôi thấy bà già này càng già càng lú lẫn, dám đem bảo vật truyền gia của Lục gia tôi tùy tiện tặng cho một đứa con hoang không rõ lai lịch. Đủ rồi. Lâm Thư Nhiên là mẹ của con, là người mà con và bà nội đã công nhận, không đến lượt hai người nói này nói nọ. Ông Lục, bà Lục, nếu hai người về nhà chúng tôi hoan nghênh, nhưng nếu cố tình đến nói những lời vô ích này, cửa ở đằng kia, đi cẩn thận.
Này, Lục Thừa Trạch, ta là cha ruột của con đây, thái độ của con là gì? Mẹ ơi, mẹ đừng tin cái con Lâm Thư Nhiên đó, thật là vô lễ với người lớn, không có giáo dục. Con thấy cô ta đối với Thừa Trạch hoàn toàn không có một chút chân tình nào. Thế nào là chân tình? Là như Giang Dược Vi sao? Miệng thì nói vì tình bạn thanh mai trúc mã, thực tế thì lại lén lút dùng thủ đoạn độc ác để làm hại huyết mạch của Lục gia ta. Hay là như các người, là mẹ, miệng thì nói là vì tốt cho con, thực ra là đang làm tổn thương bọn trẻ. Mẹ ơi, chúng con khi nào làm tổn thương Thừa Trạch vậy ạ? Từ bé đến lớn, hai người khi nào cho A Trạch sự quan tâm và đồng hành thực sự? Sự chân thành của hai người là bỏ mặc nó ở trong nước. Đến khi nó cuối cùng tìm được hạnh phúc của mình, hai người lại chạy về chỉ trích. Chúng con làm vậy cũng vì sự nghiệp mà. Nói gì thì nói, hạnh phúc. Thừa Trạch bây giờ chỉ vì đứa trẻ nên mới bị người phụ nữ đó mê hoặc. Ngay cả Phúc bá cũng nhìn ra A Trạch thật lòng thích Thư Nhiên. Ngay cả mẹ như cô cũng không nhìn ra sao. Thư Nhiên và đứa trẻ tôi sẽ bảo vệ. Nếu cô còn muốn làm hại cô ấy, dự án Gia hiện vẫn còn thiếu người. Hai người các người cứ qua đó chăm sóc cho chú hai cho tốt. Nhìn cái con bé hoang dã kia kìa, nó vênh váo đến mức nào rồi. Cái vòng ngọc đó bà lão còn không cho tôi chạm vào, sao lại cho nó? Thừa Trạch vì con bé đó cũng chống đối chúng ta khắp nơi. Xem ra con bé hoang dã Lâm Thư Nhiên này không hề đơn giản. Quan trọng nhất là có bà lão che chở cho nó. Không được, nếu cô ta thật sự gả cho Thừa Trạch thì nhà họ Lục này sau này chúng ta còn có phần lên tiếng không? Cho dù là vì Thừa Hiên, phần gia sản đó chúng ta tuyệt đối không thể để cô ta gả cho Thừa Trạch. Không được, có bà cụ trông chừng chúng ta không thể làm bừa. Chúng ta phải để cô ta biết khó mà lui. Đứng lại. Lại làm gì nữa? Cậu có biết người phụ nữ hôm qua đã làm gì mẹ cậu vậy? Cô ấy có làm gì đi nữa thì cũng là mẹ tôi đáng đời. Đồ khốn. Đó là mẹ ruột của cậu đấy. Giờ trong mắt cậu, ngoài người phụ nữ đó ra thì còn ai nữa? Cậu còn vì cô ta mà phá hỏng mối quan hệ hợp tác bao năm với nhà họ Giang của chúng ta. Nhìn cậu xem, bộ dạng này thì làm sao tôi yên tâm giao nhà họ Lục cho cậu đây? Khi nào ông nghĩ đến việc giao Lục gia cho tôi vậy? Trong lòng ông chỉ có Lục Thừa Hiên thôi. Giờ tôi đang nói chuyện với anh, sao anh lại nhắc đến Thừa Hiên? Hồi nhỏ tôi sốt 40 độ, khóc lóc gọi ba mẹ hai người ở đâu? Học phụ huynh thì hai người ở đâu? Từ nhỏ đến lớn chúng ta gặp nhau được mấy lần? Thời gian thực sự ở bên nhau cộng lại có được 1 năm không? Lục Thừa Trạch, ta đã giải thích với con bao nhiêu lần rồi. Vì chúng ta ra nước ngoài mọi thứ đều không ổn định thì không tiện mang con theo. Vậy tại sao Lục Thừa Hiên lại có thể đi cùng mọi người, còn con thì chỉ có thể nghe điện thoại? Ngoan ngoãn đừng gây chuyện. Hết tiền thì về xin bà. Mọi người đã bao giờ quan tâm con chưa? Hỏi con thật sự muốn gì chưa? Vậy bây giờ chúng ta không đã về rồi sao? Đó là gì? Mọi người thấy bà coi trọng con đã có con của riêng mình, với người mình thích. Các người đã vội vàng quay lại để thể hiện sự tồn tại. Dựa vào đâu chứ? Ông có tư cách gì mà chỉ trỏ người bên cạnh tôi? Đứng lại cho tôi. Khoan đã. Cô Lâm, đây là chuyện giữa cha con tôi, không đến lượt cô xen vào. Bác ơi, cháu nghĩ nếu đây là chuyện liên quan đến Lục Thừa Trạch, với tư cách là vợ của anh ấy và mẹ của đứa trẻ, cháu nghĩ tôi có đủ tư cách. Cô rốt cuộc muốn nói gì? Cháu chỉ muốn bác, trước khi thảo luận Lục Thừa Trạch có đủ năng lực tiếp quản Lục gia hay không, ngài hãy tự hỏi mình. Ngài có đủ tư cách không? Tôi là cha của nó, đương nhiên có đủ tư cách. Vậy những năm qua, ngài có thực hiện trách nhiệm của một người cha không? Ngài đã vắng mặt trong quá trình trưởng thành của anh ấy, còn muốn chỉ dựa vào ơn sinh thành mà can thiệp vào lựa chọn cuộc đời anh ấy. Dù tình hay lý, ngài đều không đủ tư cách. Tôi hỏi hay lắm, sao không trả lời nữa? Gặp câu hỏi khó trả lời là im lặng luôn. Còn về Giang Dược Vi, cháu và nhà họ Lục đều là nạn nhân. Nếu nhà họ Giang bằng lòng bồi thường, vậy thì đối với nhà họ Lục, chấp nhận chính là tối đa hóa lợi ích, chứ không phải vì tình nghĩa mà nhịn nhục chịu đựng. Cô bên vực anh ta như vậy, thảo nào anh ta luôn bảo vệ cô. Cháu chỉ đang nói sự thật khách quan. Và điều quan trọng nhất, những gì Lục thiếu gia nói hôm nay đều là những ấm ức và lời thật lòng mà anh ấy đã chịu đựng suốt hơn 20 năm qua. Cháu hy vọng bác có thể chính thức xin lỗi anh ấy. Nữ anh hùng cứu Mỹ Nam, mẹ quá đỉnh. Ba con lần này chắc chắn sẽ đổ gục hoàn toàn. Cô... Được, tôi không nói lại cô, nhưng muốn tôi xin lỗi.
Đây là khoản đầu tư quan trọng ở nước ngoài dự án cảng biển của nhà họ Lục chúng tôi. Do đối tác rút lui, tin tức bị lộ. Chiến giá cổ phiếu liên tục giảm. Nếu trong 3 ngày tới, anh có thể ổn định tình hình và giảm thiểu thiệt hại, tôi sẽ xin lỗi. Tôi không cần lời xin lỗi của ông. Ngoài lời xin lỗi, tôi đảm bảo chuyện của anh với cô Lâm từ nay về sau, tôi sẽ không nói thêm lời nào nữa. Nhưng nếu anh không làm được, thì sau này anh phải nghe lời tôi vô điều kiện. Giữ lời nhé. Nếu tôi làm được, thì sau này ông không được phép gây sự với Thư Nhiên và tôi nữa. Không được. Sao lại không được? Hay là anh mượn tạm cái đầu của Thư Nhiên đi. Tôi thấy đầu cô ấy dùng tốt hơn đấy. Lại giảm 2 điểm rồi. Đừng cố gắng nữa. Ba biết mà. Anh muốn chứng tỏ bản thân. Nhưng có những chuyện không thể quyết định chỉ bằng ý chí. Tận dụng lúc tổn thất chưa lớn. Hãy nhận thua đi. Nếu không tổn thất lớn hơn, anh sẽ không gánh nổi đâu. Nghe lời tôi, nhận thua không có gì đáng xấu hổ, còn hơn là kéo cả dự án công ty sụp đổ. Anh cũng không muốn vì mình làm ảnh hưởng đến lợi ích của cả tập đoàn. Mẹ ơi! Mẹ lại chấm sai bài này rồi. Tâm trí mẹ không hề đặt vào việc làm bài, mà là đang lo cho ba à. Tiến triển bên đó của anh ấy hình như không thuận lợi lắm. Ba con, một kẻ bất tài chỉ biết ăn chơi trác tán. Một công tử ăn chơi vừa mới bắt đầu đã phải đối mặt với một sự cố dự án nghiêm trọng như vậy. Làm sao có thể thắng được chứ? Thật là tệ mà. Báo chí chắc chắn sẽ nói về ba con. Đúng rồi. Một tai nạn dự án nghiêm trọng như vậy chắc chắn sẽ lên tin tức. Con yêu, con nghĩ kỹ xem. Kiếp trước con có thấy? Để con nghĩ xem. Có rồi. Kiếp trước hình như có tin tức nói rằng đó là do công ty đối tác đấu đá nội bộ cuối cùng phê chiến thắng. Hình như tên là Bo gì đó. Đấu đá nội bộ. Mẹ, ba trông mệt mỏi quá. Tất cả là tại lão già đó. Đây là gì vậy? Nguồn cơn sự cố không nằm ở kỹ thuật mà ở nội chiến của bên đối tác. CIO đương nhiệm sắp bị out. Người thắng cuối cùng là Bo Sang. Thay vì sửa đổi thỏa thuận cũ, chi bằng trực tiếp tiếp cận người phụ trách Bo Sang. Bên đó đang rất cần một dự án điển hình để giữ chân nhà đầu tư. Còn Lục Thị thì có sẵn chuỗi cung ứng và kênh phân phối, giảm giá 30%, đổi lấy việc họ ký điều khoản độc quyền. Đúng vậy. Một cách hay như vậy, sao tôi lại không nghĩ ra? Thắng rồi. Tôi sẽ thắng. Ngài Lục, kế hoạch đây ạ. Giá cổ phiếu đã ổn định. Dự án sẽ tiếp tục thi công sau 1 tuần. Những gì ông đã hứa cũng nên thực hiện rồi. Bà ơi, kể từ khi cháu giải quyết mớ hỗn độn của ba cháu cảm thấy như thể hai mạch nhâm đốc đã thông vậy. Bà xem, đây là 2 dự án mới cháu vừa đầu tư thêm, mới có một thời gian ngắn mà đã tăng nhiều thế này rồi. Thế nào? Cháu trai của bà có phải là khá là có tài kinh doanh đấy chứ? Không làm bà thất vọng đâu nhỉ? Không chỉ mình con có tài kinh doanh, phía sau còn có người cao tay chỉ bảo nữa. Kiếm được nhiều vậy, con định cảm ơn Thư Nhiên thế nào? Bà ơi, sao bà biết hết mọi chuyện vậy à? Bà yên tâm, con sẽ đưa hết số tiền kiếm được cho Thư Nhiên. Ngoài tiền ra, sự chân thành của con đâu. Không phải cứ nhiều tiền là có thể thể hiện sự chân thành. Quan trọng là con có thực sự đứng từ góc độ của cô ấy để suy nghĩ cho cô ấy không? Mang đến cho cô ấy sự tôn trọng và sự đảm bảo quan trọng nhất, thiết thực nhất. Cháu hiểu rồi, bà ạ, cháu hứa sẽ rất chân thành, để bà và Thư Nhiên đều hài lòng. Tốt. Thư Nhiên, anh có thứ này muốn tặng em. Lão phu nhân. Bà đây, tôi già rồi, không hiểu chuyện của mấy đứa trẻ các con. Còn tôi, ra ngoài tắm nắng thì hơn. Cái này là cho em. Cái gì vậy ạ? Em mở ra sẽ biết. Mẹ ơi, hình như con bị ảo giác rồi. Sao con cảm thấy ba con đang giãy đuôi vậy ạ? Thỏa thuận tiền hôn nhân.
Mẹ, ba tôi đã thông suốt rồi, ba muốn cưới mẹ. Thỏa thuận tiền hôn nhân. Anh chỉ cảm thấy sự hợp tác của chúng ta trước đây có thể nâng cấp hơn nữa. Cách nâng cấp ổn định nhất, được pháp luật bảo vệ nhất và mang lại cho con danh phận đường đường chính chính nhất chính là hôn nhân. Ký cái này vào, bé sẽ đường đường chính chính có hộ khẩu, học tịch và quyền thừa kế rồi. Cứ yên tâm, anh đã nhờ những luật sư giỏi nhất soạn thảo hợp đồng này. Nó chỉ có lợi cho em và em bé thôi. Em cứ xem từ từ, nếu có điểm nào chưa hợp lý đều có thể sửa. Mẹ ơi, hợp đồng này đúng là được may đo cho hai mẹ con mình. Một vụ làm ăn chắc chắn có lời. Có vẻ như ba đã dốc hết tài sản của gia đình rồi. Mẹ có nên đồng ý không ạ? Em cần chút thời gian để suy nghĩ. Đáng thôi, nên cân nhắc một chút. Em cứ từ từ xem, từ từ suy nghĩ. Lục Thừa Trạch, người này thật sự định cưới cô ta. Một khi cô ta gả vào, tài nguyên và cổ phần của nhà họ Lục sẽ đều bị cô ta và đứa bé kia chia hết. Vậy A Hiên của tôi thì sao? Không được. Thư Nhiên, ngày mai còn có rảnh không? Tiện thể đi với bác đến một buổi tiệc nhé. Tiệc gì vậy ạ? Mấy bà phu nhân giới thượng lưu ở Bắc Kinh đều muốn gặp người có thể khiến Thừa Trạch chịu dừng chân. Có gì khác biệt nhỉ? Bác nghĩ sau này con thành thiếu phu nhân nhà họ Lục, sớm muộn gì cũng phải gặp mặt, không bằng gặp trước cho quen, mở mang tầm mắt. Chuột chù đi chúc Tết gà. Con thấy đây rõ ràng là tiệc hồng môn rồi. Mẹ ơi, đừng đồng ý với bà ấy. Cái bà chanh chua này chắc chắn có ý đồ xấu. Lân ạ, bác gái. Thư Nhiên, Châu Nhã Cầm rõ ràng là có ý đồ xấu. Cháu không cần phải đồng ý đâu. Nếu lần này cháu không đồng ý với bà ta, thì sau này bà ta sẽ tìm cách khác để gây phiền phức cho cháu. Không bằng lần này trực tiếp làm bà ta hết hy vọng. Vậy thì được, cứ đi đi. Bà tin con. Mẹ, ngày mai ta sẽ cho cái bà chanh chua kia biết thế nào là đả kích từ trên xuống. Ý là, mẹ ơi, bà chanh chua gọi chúng ta đến rồi lại coi chúng ta như không khí. Thật ra là muốn chúng ta cảm thấy lạc lõng, tự ti mặc cảm. Thủ đoạn này quá thấp kém rồi. Bảo bối đừng lo. Càng cố tình, chứng tỏ họ càng để tâm. Yên tâm đi, không lâu nữa đâu, họ sẽ không nhịn được nữa mà đến tìm chúng ta thôi. A Cầm này, đây là người bảo mẫu mới của em à. Còn trẻ thế mà lại mang thai, đã phải đi làm rồi, có khó khăn gì sao? Nhìn tôi này, cứ mãi nói chuyện. Bảo mẫu gì chứ? Cô ấy chính là người mang thai đứa con của Thừa Trạch. Gần đây, rầm rộ lên, chính là cô ta đấy. Tôi còn tưởng người phụ nữ có thể khiến thiếu gia Lục mê mẩn đến quên cả trời đất sẽ là một mỹ nhân tuyệt sắc. Như thế nào chứ? Hôm nay nhìn mới thấy, quả nhiên là người tình trong mắt Hóa Tây Thi. Cái đó, Thư Nhiên, bác xin giới thiệu với con. Đây là bà Cố. Con gái bà vừa mới vào bộ, tương lai sáng lạng lắm. Còn đây là bà Trương, con trai bà đang làm ở một ngân hàng đầu tư hàng đầu. Lương năm có thể lên tới con số này đấy. Còn cái thành đạt, chúng tôi là người lớn tuổi, chỉ có thể giúp chúng nó mở đường thôi. Hơn nữa, con cái có mục tiêu, biết phấn đấu vươn lên, dù sao cũng là chuyện tốt. Cô Lâm, thi đỗ vào trường ở Kinh Thị từ vùng Dự Nam, chắc hẳn cô đã phải vất vả lắm. Sao, bây giờ cô lại thấy đủ rồi, muốn chọn con đường nhẹ nhàng hơn. Cô ấy đâu có, con nhà chị xuất sắc quá. Nghe nói vừa nhận được lời mời từ Harvard và Wharton. Đừng nhắc nữa, đứa trẻ đã phân vân mấy ngày mà không biết chọn trường nào cho tốt. Theo tôi thì chọn trường nào vẫn phải do phụ huynh các cô quyết định. Dù sao thì sau khi học xong cũng là để kế thừa sự nghiệp gia đình. Cô Lâm, cô nói đúng không? Bà Cố, bà nói vậy là sao? Thư Nhiên từ nhỏ đã thi đậu vào đây, tâm trí đều dành cho việc học. Cô ấy làm sao hiểu được những chuyện này? Lại bắt đầu phân biệt vùng miền rồi. Ăn mặc lụa là, đeo đầy trang sức. Vậy mà lời nói ra sao mà chua ngoa thế? Mẹ ơi, mẹ chịu được sao? Bà Cố nói đúng. Việc lựa chọn đúng là cần cân nhắc sự phối hợp nguồn lực. Nếu cháu nhớ không lầm thì nhà họ Lý kinh doanh đầu tư nghệ thuật phải không? Đúng. Sao vậy? Vậy thì cháu cho rằng Học viện Nghệ thuật Sotheby, nghệ thuật thương mại hoặc các dự án liên quan đến MIT tại phòng thí nghiệm truyền thông có lẽ sẽ phù hợp với cô Lý hơn so với tài chính thuần túy hay Harvard Wharton về kinh doanh. Thư Nhiên, đừng nói bừa nếu không biết. Wharton và Harvard là ước mơ của bao nhiêu người. Đừng đưa ra lời khuyên bừa bãi ở đây. Lợi thế cốt lõi của Harvard nằm ở việc đào tạo năng lực lãnh đạo toàn diện và tầm nhìn toàn cầu. Trường kinh doanh Wharton thì nổi tiếng về tài chính, kế toán, quản lý rủi ro, và phân tích định lượng. Còn cô Lý thì cần những lĩnh vực tập trung hơn vào lịch sử nghệ thuật, quản lý văn hóa, hoặc thậm chí là sự kết hợp giữa nghệ thuật và công nghệ. Xét cho cùng, đầu tư nghệ thuật đỉnh cao trong tương lai, thứ cạnh tranh không chỉ là vốn, mà còn là sức ảnh hưởng văn hóa và chiều sâu của công nghệ hỗ trợ. Mấy hôm trước con bé còn nói là nó thích nghệ thuật số. Tôi cứ nghĩ
Là nó ham chơi lười học. Hôm nay nghe cô Lâm phân tích thế này thì quả thật có thể cân nhắc làm hướng phát triển. Không có thời gian có thể nói chuyện với cô ấy. Kế nghiệp gia đình thì quan trọng, nhưng quan trọng hơn là cô Lý thích gì. A Cầm, đây là lỗi của cô rồi. Cô Lâm rõ ràng là người có học thức. Như cô đã nói trước đây, khiến chúng tôi suýt nữa thì hiểu lầm cô ấy có ý đồ khác. Đúng vậy, cô Lâm đừng trách nhé. Có vẻ như Nhã Cầm đã hiểu lầm cô. Nếu tôi nói việc Thừa Trạch tìm được cô là phúc khí của cậu ấy. Ôi trời, chiếc vòng tay trên tay cô Lâm là bà Lục vẫn luôn đeo. Chiếc vòng ngọc gia truyền sao? Đúng vậy, cảm ơn lão phu nhân đã ưu ái. Cô Lâm, khi nào thì cô kết hôn với Thừa Trạch, nhớ báo cho chúng tôi một tiếng nhé. Dì à, tôi sẽ tặng chị một món quà hậu hĩnh. Cô Lâm, con dâu của tôi cũng vừa mang thai. Tôi đang lo không biết dạy con từ trong bụng như thế nào. Thấy cô hiểu biết nhiều như vậy, cô có kinh nghiệm gì muốn chia sẻ không? Lân ạ. Tất nhiên rồi. Mẹ, nhìn cái mặt bà già đó kìa, như cái bảng màu vậy. Vừa nãy còn vênh váo muốn làm mẹ bẽ mặt, giờ lại tự biến mình thành nền rồi. Thật hả hê quá. Lâm Thư Nhiên, cô dám trước mặt mọi người làm tôi mất mặt như vậy. Nếu chuyện này truyền ra thì người trong giới sẽ nhìn tôi và cô thế nào đây? Người khác nhìn bác thì có liên quan gì đến cháu? Còn cháu thì sao? Cháu nghĩ họ khá thích cháu. Cô, đừng tự mãn. Đừng nghĩ chỉ cần chút khôn vặt, nói vài lời ngon ngọt là được chấp nhận trong giới này. Nếu muốn được cái gọi là giới của bác chấp nhận, mà cháu phải từ bỏ khả năng tư duy độc lập để chiều theo những cuộc tán gẫu vô bổ của họ. Vậy thì cháu nghĩ giá trị của chính cái giới đó đáng phải xem xét lại. Cô, cãi cày cãi cối, cháu còn có việc, cháu đi trước đây. Này cô, thái độ gì vậy? Người lớn còn chưa nói xong, cô đã quay lưng bỏ đi. Hôm nay tôi phải dạy cho cô thế nào mới là quy tắc. Mở cửa. Ai cho phép anh khóa cửa? Tin hay không tôi đuổi việc anh. Mở cửa. Thừa Trạch, sao lại là con? Con. Thừa Trạch, mẹ chưa lên xe mà. Thừa Trạch, mở cửa. Lục Thừa Trạch. Mẹ không thể tiếp tục dung túng như vậy nữa. Thừa Trạch bây giờ hoàn toàn bị người phụ nữ đó dắt mũi rồi. Trong mắt Thừa Trạch đâu còn có cha mẹ chúng ta nữa. Chúng ta sinh ra và nuôi nấng nó còn không bằng mấy người quen vài tháng. Rốt cuộc muốn nói gì? Mẹ, đứa bé đó có thể sinh ra, nhà họ Lục chúng ta cũng có thể nuôi nó, nhưng Thừa Trạch tuyệt đối không thể cưới cô ta. Người phụ nữ đó tâm cơ quá sâu, cô ta không xứng với Thừa Trạch làm con dâu nhà họ Lục chúng ta. Thư Nhiên có xứng hay không, tôi là người làm chủ gia đình này sẽ quyết định. A Trạch mới là người quyết định, chứ không phải đến lượt các người quyết định. Trời ơi! Thư Nhiên, cô ấy tỉnh táo, kiên cường, biết tiến biết lùi, biết chừng mực. Cô ấy biết mình muốn gì, biết cách lợi dụng quy tắc để phát triển bản thân. Điều càng hiếm có hơn là cô ấy có sự dẫn dắt tích cực cho A Trạch. Các người cứ nói mãi rằng là vì lợi ích của A Trạch, nhưng các người đã cho thằng bé bao nhiêu sự dẫn dắt tích cực và sự đồng hành. Mẹ ơi, hồi đó chúng con cũng không còn cách nào khác. Dự án ở nước ngoài lúc đó mới bắt đầu. Những lời này của con ta nghe đến mòn cả tai rồi. Tóm lại, cô cháu dâu Thư Nhiên này, ta đã quyết định rồi. Các người chấp nhận thì chúng ta sẽ hòa thuận, không chấp nhận thì đừng có đến đây làm phiền ta nữa. Chúng ta cứ đi như vậy thôi. Bây giờ bà lão bị người phụ nữ đó mê hoặc, ngay cả Thừa Trạch cũng bị quỷ ám. Chúng ta ở lại đây, ngoài tức giận ra thì làm được gì. Nhưng mà đừng vội, còn nhiều thời gian. Chúng ta về trước rồi tính tiếp. Anh nghĩ luôn có cách. Đi thôi. Cuối cùng cũng đuổi được lũ ruồi phiền phức đi rồi. Thế này thì nhà cuối cùng cũng yên tĩnh rồi. Mẹ cũng có thể yên tâm dưỡng thai rồi. Chuyện nhỏ thôi mà. Đúng là đã lâu không gặp, ngày càng xinh đẹp hơn rồi. Lục nhị thiếu gia cũng đã về rồi. 1 năm không gặp, thật là ngày càng trầm ổn rồi. Đúng vậy, mẹ. Nhân vật mới, đây chính là người mà Trà Xanh già, đứa con trai út luôn được bà ấy dẫn theo. Nghe nói anh ấy lại tự mình giành được dự án năng lượng mới ở nước ngoài. Cách làm rất khéo léo, khác hẳn với mấy cậu ấm ở nước ngoài. Thật sự không giống nhau. Bắt đầu dìm hàng rồi đấy à. Cả đám nhìn mặt mà bắt hình dong, hám lợi. Cứ chờ xem, chờ ba con ra tay sẽ dọa cho các người sợ chết khiếp. Bà nội, chúc bà sống lâu trăm tuổi, sức khỏe dồi dào. Anh cả, lâu rồi không gặp. Đây chắc chắn là chị dâu rồi. Quả nhiên là khí chất phi phàm. Chú về nhanh thật đấy. Anh cả,
Thật là có phúc. Chị dâu có thể từ Dự Nam thi vào kinh thành, chứng tỏ nhất định là học thức uyên bác, thông minh hơn người. Chỉ là nhà họ Lục chúng tôi không chỉ kinh doanh mà còn trọng phong nhã. Không biết chị dâu bình thường ngoài việc đọc sách ra còn có sở thích nào khác không? Này, chú quản nhiều chuyện quá rồi đấy. Anh à, em đang lo cho anh mà. Nếu chị dâu biết một chút về thư họa thì anh cũng sẽ bị ảnh hưởng. Nâng cao tầm nhìn một chút, đỡ phải đi đâu cũng bị người ta nói là kẻ vô học, làm bại hoại danh tiếng nhà họ Lục. Đúng là con trai ruột của Trà Xanh lão luyện. Kiểu mỉa mai thứ nhất, tân bốc rồi dìm hàng, kết hợp khen chê, bề ngoài quan tâm gu của ba, thực chất chê mẹ quê mùa, còn chê ba không có học thức. Trà Xanh quá đấy, chú hai à. Lục Thừa Hiên, lão phu nhân quả thực đã dạy dỗ Lục gia lấy kinh doanh làm nghiệp, lấy văn hóa để truyền đời. Nhưng tôi nghĩ chữ văn trong lời lão phu nhân không phải là thứ mà người trưng ra với người ngoài, không phải là nghệ thuật cao siêu mà là sự thông thái trong việc phân biệt đúng sai và gánh vác trách nhiệm, sự chín chắn trong việc nhìn nhận đại cục và một nếp nhà, không chạy theo hư danh, sống thực tế. Chị dâu quả thật có tầm nhìn độc đáo, ăn nói lưu loát. Đương nhiên rồi, vợ tôi giỏi lắm đấy. Khi nào em đồng ý với anh vậy? Những suy nghĩ của ba không giấu được đâu. Lại bắt đầu đắc ý rồi đấy. Mẹ phản bác hay quá, để họ thấy thế nào là nội lực. Anh cả, em nói vậy cũng là vì suy nghĩ lâu dài cho Lục gia chúng ta. Nghe nói gần đây anh đã xử lý một số dự án bằng những phương pháp không chính thống, mặc dù hiệu quả nhanh chóng trong ngắn hạn, nhưng anh có nghĩ đến không, việc anh làm như vậy sẽ làm tổn hại đến Lục gia chúng ta và mối quan hệ uy tín với các đối tác không? Ba luôn nói phải kiếm lời chắc chắn. Lục Thừa Hiên, đừng lấy cái đó ra dạy dỗ tôi. Anh cả, em biết anh luôn hận ba mẹ, thiên vị em. Từ nhỏ họ đã đưa em đi theo bên cạnh, còn anh thì ở lại trong nước. Nhưng gia đình làm gì có thù hằn qua đêm, trong lòng họ vẫn luôn nhớ đến anh. Ta không quan tâm họ nghĩ gì, càng không muốn nghe đến hai người đó. Mẹ nhìn xem, chú hai đây là cố tình khơi lại vết thương của ba, muốn kích ba ra tay trong buổi tiệc sinh nhật, làm hủy hoại hình ảnh của ba. Thật là độc địa. Ai Trạch đang đối mặt với một cuộc khủng hoảng đột ngột, việc anh ấy có thể quyết đoán hành động và ngăn chặn tổn thất mới là biểu hiện của trách nhiệm với gia tộc. Nếu chỉ biết nói suông về sự ổn định và giáo điều, cố chấp giữ thể diện, bỏ lỡ cơ hội tốt, gây ra tổn thất lớn hơn, đây mới thực sự là phụ bạc, lời giao phó của gia tộc, chuyện thương trường. Khi nào thì đến lượt một người phụ nữ chỉ trỏ, ra lệnh. Xem ra Lục nhị thiếu không chỉ tư duy kinh doanh hạn hẹp, mà còn không hiểu bản chất giáo dưỡng nằm ở sự tôn trọng và bình đẳng, chứ không phải duy trì vẻ ngoài lịch thiệp. Biết rõ nỗi đau của người nhà còn có ý đồ khác, quan tâm giả tạo. Đúng vậy, ai ở kinh thị mà không biết thiếu gia Lục. Ghét nhất là có người trước mặt anh nhắc đến ba mẹ anh. Đúng vậy, chị dâu đúng là suy nghĩ chu toàn. Em đã quá thiển cận. Xin lỗi, em quên mang quà mừng thọ của bà rồi. Hai người cứ tiếp tục đi. Nhị thiếu, lâu rồi không gặp, xem ra anh cũng không làm gì được tên nhà quê đó. Cô muốn làm gì? Chỉ cần Lâm Thư Nhiên và đứa con trong bụng cô ấy còn tồn tại thì trái tim của bà Lục và nguồn lực của nhà họ Lục sẽ đều nghiêng về Lục Thừa Trạch. Tôi nghĩ anh cũng không cam tâm đâu. Giúp tôi trà trộn vào, phần còn lại giao cho tôi. Đừng làm tôi thất vọng. Nếu thất bại, đừng kéo tôi vào. Đương nhiên, hợp tác vui vẻ. Em giỏi quá. Em nhìn Lục Thừa Hiên kìa, vừa nãy mặt hắn ta xanh lè, lần sau hắn ta lại khiêu khích anh đừng để hắn ta dắt mũi, cũng đừng động thủ. Hắn ta chỉ muốn chọc giận anh, rồi xác nhận hình ảnh công tử bột của anh biết hắn ta cố ý, nhưng anh không kiểm soát được bản thân. Nhìn thấy cái mặt đó của hắn ta, tay anh lại ngứa ngáy, hít thở sâu, tìm ra sơ hở của hắn, rồi phản công. Biết rồi, cô Lâm yên tâm. Lần sau tôi nhất định sẽ làm theo lời cô, nắm được điểm yếu của hắn ta, khiến hắn ta không nói nên lời. Không thể nhìn nổi bộ dạng học sinh ngoan của ba tôi, thật sự không thể nhìn nổi. Nhưng mẹ nói đúng, đối phó với Trà Xanh quả nhiên cần nghệ thuật trà đạo cao hơn. Ô không, là chiến lược. Sao hắn lại vào đây nữa rồi? Nhìn ánh mắt đó kìa, chắc chắn là không có ý tốt. Mẹ, chúng ta vẫn phải đề phòng hắn một chút. Bà nội, cái này là cháu đã tìm khắp nước ngoài, đặc biệt tìm cho bà tượng Phật Ngọc Thiền Tông đời Đường. Cháu mượn hoa dân Phật, chúc bà sức khỏe dồi dào, trường thọ như tùng bách, phúc thọ vĩnh cửu. Phật Ngọc cung đình nhà Đường, đây đúng là báu vật vô giá. Nhị thiếu gia thật là có tâm. Xem cái chạm khắc và thần thái này, sự hiếu thảo của nhị thiếu gia dành cho lão phu nhân thật đáng khen. Không biết Lục đại thiếu năm nay lại chuẩn bị món quà bất ngờ gì? Tôi nhớ năm ngoái là một con vẹt máy biết hát, năm kia
Có vẻ như là thiên thạch có thể nhìn thấy người ngoài hành tinh. Lục đại thiếu, khi nào mới có thể giống dì thiếu trầm ổn như vậy thì tốt rồi. Năm nay cô Lâm cũng ở đây, không biết có bình thường hơn không? Bà cụ nhíu mày rồi. Lục đại thiếu sẽ không lại làm ra ý tưởng gì không đứng đắn chứ? Khiến bà cụ khó chịu như vậy, xem ra không đơn giản đâu. Bạn chép tay. Thời buổi này, ai còn chép tay nữa? Thật quá sơ sài rồi. So với bức tượng Phật Ngọc mà nhị thiếu gia tặng. Anh cả, cái gối tự khâu này cũng làm quà mừng thọ được sao? Quà này có hơi tùy tiện quá không? Nhị thúc lại bắt đầu diễn rồi. Quà do ba mẹ tự tay làm còn tốt hơn cái cục đá lạnh lẽo của chú ta gấp trăm lần. Lão phu nhân, chúng con biết bà không thiếu thứ gì. Suy đi tính lại, chỉ có món quà tự tay làm này mới có thể bày tỏ lòng thành của chúng con. Bà ơi, giao huấn này là con và Thư Nhiên cùng nhau chép. Còn có đôi gối này, các vị thuốc bên trong đều là con tự tay chọn theo đơn thuốc. Thư Nhiên tự tay khâu. Những tượng Phật, ngọc báu chỉ có thể để đó. Nhưng đôi gối này, để bà có thể thực sự ngủ ngon giấc. Bà ơi, anh cả, chị dâu tấm lòng là tốt. Chỉ là chị dâu mới từ quê lên nên càng coi trọng tính thực tế. Giá trị của món quà không nằm ở giá cả mà nằm ở tấm lòng. Cuốn gia huấn viết tay này đại diện cho sự kế thừa gia phong của chúng ta. Chiếc gối an thần này, đó là tấm lòng của chúng tôi đối với lão phu nhân. Vợ tôi nói đúng. Món quà là tôi và cô ấy đã chuẩn bị. Điều đó liên quan đến việc dạy con về sau, phân biệt đúng sai, quyết tâm kế thừa khí phách nhà Lục. Chẳng phải điều này còn tốt hơn những món đồ trang trí lạnh lẽo đó gấp trăm lần sao? Nói hay lắm. Thư Nhiên, A Trạch, tấm lòng của hai đứa bà đã nhận được và cũng là người thích nhất. Đúng vậy, giới trẻ bây giờ có thể tĩnh tâm lại, tự tay chép gia huấn, tự tay may gối thuốc. Tấm lòng hiếu thảo này thật sự quá hiếm có. Đây mới là thứ vô giá thực sự. Cô Lâm có tấm lòng nhân hậu. Lục đại thiếu cũng đã hiểu chuyện. Lão phu nhân thật có phúc. Mẹ, mùi vị này không đúng. Dậy mau, không được ngồi đây. Mẹ cẩn thận bên cạnh. Có người va vào rồi. Chết đi. Nóng quá. Người đâu? Mau bắt lấy cô ta. Lâm Thư Nhiên, dù hôm nay tôi chết ở đây, tôi cũng sẽ không để cô yên. Cùng xuống địa ngục đi. Thư Nhiên. Mẹ ơi. Bụng em. Mẹ ơi đau. Bụng em đau quá. Thư Nhiên, anh đưa em đi bệnh viện ngay đây. Giang Dược Vi, lại là cô. Nếu Thư Nhiên và đứa bé có chuyện gì tôi sẽ bắt nhà họ Giang trả giá. Độc ác. Lần này dù có trời thần thánh gì đến cũng đừng hòng bảo vệ cô ta. Nếu Thư Nhiên và đứa bé có chuyện gì, nhà họ Lục tôi và nhà họ Giang sẽ không đội trời chung. Lại là một phế vật. Lục thiếu, thai nhi tuy tạm thời đã giữ được, nhưng cô Lâm do liên tục bị chấn động và va đập, lại tiếp xúc với tác nhân kích thích không rõ, có nguy cơ sinh non và nhau bong non. Phải nhập viện ngay lập tức để theo dõi. Ưu tiên giữ mẹ bằng mọi giá, nhất định phải giữ mẹ. Lục thiếu cứ yên tâm, chúng tôi sẽ dốc hết sức mình. Bác sĩ nói em không sao rồi, nghỉ ngơi một chút là khỏe thôi mà. Anh về ngủ đi có được không, mẹ? Ba trông tệ hơn hôm qua. Ba sợ hãi vậy. Có phải là lo âu tiền sản không? Lục Thừa Trạch, nhìn em này, em biết anh sợ. Thành thật mà nói, em cũng sợ. Nhưng sợ hãi không giải quyết được vấn đề. Chúng ta cần phải chuẩn bị các phương án cho những vấn đề sẽ xảy ra. Em hỏi anh nhé, điều anh sợ nhất bây giờ có phải là em sinh non đột ngột? Vậy đối với vấn đề này, chúng ta sẽ đưa ra kế hoạch khẩn cấp nào? Thứ nhất, có phải là trước tiên phải hiểu các dấu hiệu cảnh báo? Thứ hai, chúng ta nên ưu tiên liên hệ với ai trước? Thứ ba, trước khi nhân viên y tế đến, chúng ta có thể chuẩn bị kế hoạch khẩn cấp nào đây? Dường như không đáng sợ như vậy. Chúng ta chỉ cần cùng nhau đối mặt thì sẽ không sợ gì cả. Cùng nhau. Đúng vậy, chỉ cần con và ba mẹ cùng nhau,
con cũng không sợ. Bị mất điện sao? Mẹ ơi, có người đang đến. Tiếng giày này không giống của cảnh sát. Mẹ ơi, cô ấy đến rồi. Chạy mau. Người đâu? Thư Nhiên, Lục Thừa Trạch đang gặp nguy hiểm. Biết phải làm gì rồi chứ? Không bị thương chứ? Không sao. Làm anh sợ chết khiếp. Anh mới đi có 10 phút. Ba vừa rồi ngầu quá đi mất. Một cú đá đã hạ gục tên xấu rồi. Nhưng mà mẹ ơi, tên xấu này là ai phái đến vậy ạ? Tô Mạn Lệ và Giang Nhược Vi, hai kẻ xấu đó không phải đã đi tù rồi sao? Đúng vậy, sẽ là ai đây? Lục Thiếu. Đúng là nhân viên vệ sinh của bệnh viện, thâm niên 3 năm, không có bất kỳ tiền án xấu nào. Cô ấy khăng khăng nói tối qua mất điện, lo lắng bệnh nhân có nhu cầu. Mới vào xem, kết quả là bị ngài hiểu lầm. Hiểu lầm? Ống tiêm trong tay cô ta cũng là hiểu lầm sao? Cô ấy nói dạo này cô ấy bị đau cổ, ở phòng khám nhỏ bên ngoài có cho thuốc, chuẩn bị tan làm tự tiêm cho mình, tiện tay cho vào túi. Thuốc phòng khám nhỏ cho, trong ống tiêm không nhãn mác, còn cố tình chọn lúc mất điện, lúc vợ tôi ngủ say, mò mẫm trong bóng tối tiêm chính xác vào chăn. Viện trưởng, tôi trông giống không? Viện trưởng này rõ ràng là đang lừa chúng ta. Chắc chắn có vấn đề đằng sau chuyện này. Không, Lục Thiếu, ý tôi không phải vậy. Chỉ là hiện tại xem ra thực sự là không có bằng chứng trực tiếp rồi. Vâng, thưa viện trưởng, tôi biết rồi. Xin lỗi đã làm phiền. Cảm ơn cô Lâm đã thông cảm. Cô yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ dốc toàn lực hợp tác điều tra, tăng cường phòng bị. Cô nghỉ ngơi đi. Người dọn dẹp đó rõ ràng có vấn đề. Có lẽ việc mất điện cũng do cô ta gây ra. Mẹ ơi, ở đây không an toàn nữa. Chúng ta không thể ở lại đây được. Không có vấn đề gì. Có lẽ đó mới là vấn đề lớn nhất. Lục Thừa Trạch, ở đây không an toàn. Anh sẽ lập tức cho em chuyển viện. Không, chuyển viện sẽ gây chú ý lớn. Đối phương có thể sẽ có biện pháp đối phó. Chúng ta chỉ cần chuyển nội bộ thôi. Càng ít người biết càng tốt. Em đổi phòng. Được, anh nghe em. Để anh sắp xếp. Vào đi. Cô Lâm, anh Lục, hôm nay cần thay miếng điện cực của máy đo tim thai. Được, làm phiền cô. Mẹ ơi, cô y tá này, vừa nãy đang xem gì vậy? Cô Lâm, mọi thứ đều bình thường, cô nghỉ ngơi đi. Cần gì cứ bấm chuông nhé. Vâng. Y tá vừa rồi, mã số 807, Trương Mẫn, cô ta có vấn đề. Thao tác thì thuần thục, nhưng chi tiết thì lại vụng về. Khi cô ta mở gói miếng dán điện cực, đã dùng móng tay cạy nhẹ vào chỗ mở. Đó là cách mở bao bì cũ của loại cũ. Nhưng bao bì mới đã được thay đổi 3 tháng rồi. Và khi cô ấy bước vào, ánh mắt cô ấy đã dừng lại ở thuốc dưỡng thai mà anh mang đến. Trong 2 giây. Đây không điều cô ta nên quan tâm. Mẹ lợi hại quá. Với lại lúc dì ấy đi, chim đập nhanh hơn lúc mới vào một chút đó. Anh đi kiểm tra ngay. Nhịp tim thai của sản phụ có dấu hiệu giảm biến thiên, có khả năng thai bị suy. Kết hợp với việc sản phụ cảm thấy thai máy giảm, không loại trừ khả năng nhau bong non hoặc dây rốn bị chèn ép ngầm. Đưa ngay vào phòng phẫu thuật chuẩn bị mổ lấy thai khẩn cấp. Nhanh lên. Người nhà xin đợi bên ngoài. Cô đang làm gì vậy? Tôi đang kiểm tra thuốc lần cuối, chuẩn bị phẫu thuật. Kiểm tra thuốc định kỳ, cần phải che nhãn gốc. Nhãn của cô, màu sắc và định dạng đều không đạt tiêu chuẩn bệnh viện. Tôi hỏi cô lần cuối, cái nhãn này có ý nghĩa gì? Lục Thừa Trạch, muốn đi đâu? Nói đi, ai sai khiến cô? Anh nghĩ bắt được tôi là xong sao? Đừng quên Lâm Thư Nhiên vẫn còn trong phòng phẫu thuật. Anh đoán xem tôi có phải là con bài tẩy cuối cùng không? Thư Nhiên, bà cứu con với, có kẻ xấu. Bác sĩ, lại thêm một người nữa. Dừng lại. Thư Nhiên, em không sao chứ? Nhìn anh, em có thở được không? Bằng chứng. Bằng chứng đây. Thư Nhiên, đừng sợ, không sao rồi. Thư Nhiên, Thư Nhiên. A Trạch, anh nói đi, chuyện này rốt cuộc là sao? Con bé Thư Nhiên, sao lại xảy ra chuyện nữa? Lại còn hôn mê bất tỉnh. Không phải tôi đã bảo cậu phải bảo vệ cô ấy thật tốt sao? Bà nội, đây là chuyện con và Thư Nhiên đã bàn bạc. Trương Mẫn là người được điều chuyển từ phân viện về cách đây nửa tháng, thủ tục đầy đủ, lai lịch trong sạch, quan hệ xã hội đơn giản, nhưng tài khoản cá nhân của em họ cô ta mấy ngày trước đã nhận được vài khoản tiền lớn từ nước ngoài. Quả nhiên,
Nhưng kiểu người này có thể ra tay nhiều lần từ nội bộ, chứng tỏ là người rất kín đáo. Lỗ hổng tài chính rõ ràng thế này, có phải quá cố ý không? Đúng vậy, cô ta rất có thể là màn khói, vì cô ta muốn ra tay từ nội bộ bệnh viện. Vậy thì chúng ta sẽ dùng kế của cô ta. Anh đã sắp xếp hết rồi, mọi thứ cô ta có thể chạm vào, anh đều đã thay thế và đánh dấu. Thư Nhiên, chúng ta có nên chúng ta đợi cô ta ra tay trước, như vậy mới có thể nắm được sơ hở của hắn, nhổ cỏ tận gốc. Bất quá, hiện tại còn cần một mồi nhử hợp lý. Anh đang đùa với tính mạng của Thư Nhiên và con của anh đấy. Đây là chuyện có thể tùy tiện mạo hiểm sao? Vạn nhất các người phán đoán sai lầm, vạn nhất bọn họ chó cùng dứt vách, làm ra những thủ đoạn càng quyết liệt hơn. Lỡ như bà nội là do con suy nghĩ chưa thấu đáo. Con biết mình sai rồi. Viện trưởng Lý, trong vòng 24 tiếng, tất cả mọi người trong viện phải được kiểm tra lại cho tôi. Nếu phát hiện bất kỳ nghi ngờ nào, lập tức đình chỉ công việc của họ và tiến hành kiểm điểm nội bộ. Nếu còn xảy ra sai sót thì chức viện trưởng của ông coi như chấm hết. Vâng, thưa lão phu nhân, tôi đi làm ngay, sẽ điều tra kỹ, nhất định điều tra kỹ. Bà nội, bác sĩ gây mê và y tá cấp cứu đều đã khai rồi, người đứng sau họ là Lục Thừa Hiên. Tốt lắm, Lục Thừa Hiên, cháu đúng là cháu trai tốt của ta. Thu hồi ngay toàn bộ cổ phần dưới tên Lục Thừa Hiên trong Lục Thị tập đoàn, quyền hưởng lợi tức và mọi chức vụ, đóng băng tất cả. Tài sản của anh do Lục gia tín thác quản lý và trục xuất anh ta ra khỏi nước, không bao giờ được quay lại. Lục Thừa Trạch, Lâm Thư Nhiên. Được. Đây là các người ép tôi đấy. Bà nội, sao Thư Nhiên vẫn chưa tỉnh vậy? Không được, cháu phải tìm chuyên gia khác xem sao. Nghe máy đi, xem ông ta nói gì. Lục Thừa Trạch, nhìn xem anh đã làm gì đi. Vì một người phụ nữ mà khiến em trai anh bị đóng băng tài sản và bị trục xuất. Con ơi, mẹ cầu xin con đấy. A Hiên nó chỉ là nhất thời hồ đồ thôi. Nó là em trai ruột của con mà. Con nói giúp với bà nội xin xỏ một chút được không? Mẹ hứa, chỉ cần A Hiên không sao rồi, chúng ta sẽ đón con về nhà. Nhà của tôi chỉ cần có bà nội, có Thư Nhiên và con là đủ rồi. Lục Thừa Hiên đáng bị như vậy, tôi sẽ không xin cho hắn đâu. Và xin hai người sau này đừng liên lạc với tôi nữa. Đồ con bất hiếu, đồ máu lạnh vô tình. Nếu con dám làm như vậy, chúng ta coi như chưa từng sinh ra con. Con cũng mong muốn như vậy. Bà ơi, nếu con muốn chấm dứt quan hệ cha con với họ về mặt pháp lý, bà có khuyên con không? Bà sẽ ủng hộ con. A Hiên à, không ngờ lão già đó lại tuyệt tình đến vậy. Nói rằng sau này bà cháu họ sẽ cắt đứt quan hệ với gia đình ba người chúng ta. Tốt, tốt lắm Lục Thừa Trạch. Cắt đứt là tốt rồi. Chúng ta cứ chờ xem ai mới là người tàn nhẫn hơn. Lâm Thư Nhiên đã tỉnh. Kế hoạch tiến hành sớm hơn. Sau khi cô hoàn thành mọi việc, tôi sẽ lập tức cho cậu xuất cảnh. Chờ tin tốt của cô. Lâm Thư Nhiên, chờ ta hủy hoại hoàn toàn cái mặt lúc nào cũng vênh váo, lạnh lùng đến phát tởm của cô. Xem cô còn đắc ý thế nào. Cô ấy sao lại né được? Đừng nhúc nhích. Người đàn bà độc ác này lại tạt axit, thật quá độc địa. May mà mẹ đã sớm nhận ra và giăng bẫy trong bẫy. Chiêu này đúng là trăm lần như một. Lâm Thư Nhiên, sao cô lại phát hiện ra? Tô Mạn Lệ, cô căng thẳng là lại sờ giái tai, thói quen nhỏ vẫn chưa bỏ. Cô tưởng cậu ngụy trang hoàn hảo lắm sao? Thực ra Thư Nhiên ngay từ đầu đã phát hiện ra cô. Bắt được tôi thì có ích gì? Có bản lĩnh thì đi tìm Lục Thừa Hiên đi. Thừa Hiên sẽ thay tôi báo thù. Vậy thì cô cứ cầu nguyện hắn giấu mình đủ sâu, đừng bao giờ ló mặt ra. Nếu không, bất kể phải trả giá nào, tôi cũng sẽ lôi hắn ra. Đưa cô ta đi. Thả tôi ra. Thả tôi ra. Suýt nữa, chỉ một chút nữa thôi. Nếu em không phát hiện ra, nếu em không kịp tìm người thay thế, thì đã kết thúc rồi. Chúng ta đều ổn mà. Những điều anh lo lắng cũng sẽ không xảy ra. Đúng vậy ạ. Ba ơi, kẻ xấu đã bị bắt rồi. Ba không cần ôm chặt thế đâu. Con sắp không thở được rồi. Sao vậy? Em thấy không khỏe à? Hay là em bị dọa sợ lúc nãy? Hình như em sắp sinh rồi.
Cái gì? Bây giờ á? Bác sĩ, nhanh lên. Bác sĩ, ý tôi là nếu có chuyện gì bất trắc xảy ra, cứu mẹ. Nhất định phải cứu mẹ, đứa bé thì không cần. Nhất định phải để vợ tôi bình an, anh Lục. Trong thực tế, các bệnh viện chính quy sẽ không có chuyện giữ mẹ hay giữ con, anh bớt xem phim truyền hình đi. Hãy giữ sức và đợi cô ấy ra đi. Thư Nhiên, hơi đau một chút nhưng vẫn có thể chịu được. Anh cứ yên lặng là giúp em rồi. Anh đợi ở ngoài một lát nhé. Thư Nhiên, em thật tuyệt vời. Cảm ơn em đã hy sinh nhiều như vậy vì anh. Anh phải cảm ơn con chứ. Con rất dũng cảm. Con rất muốn gặp anh. Đây là thứ anh đã hứa với em. Căn hộ tầng áp mái ở khu trường học hàng đầu Kinh Thị đã sang tên cho em rồi. Quyền sở hữu hoàn toàn độc lập. Còn có cái này nữa. Đây là căn nhà tứ hợp viện và tặng em, cũng đã sang tên cho em rồi. Còn có những tài sản này là những chứng nhận cổ phần dưới tên anh. Còn có mấy tấm thẻ, mật mã cũng ở trong đó. Em nhất định phải nhận lấy. Đây là tiền công xứng đáng của em. Chỉ có vậy thôi sao? Còn nữa. Lâm Thư Nhiên, anh biết, lúc đầu chúng ta đến với nhau là vì một thỏa thuận, mỗi người mỗi thứ. Nhưng sau ngần ấy thời gian trải qua bao nhiêu chuyện, anh đã không thể sống thiếu em rồi. Thư Nhiên, em có thể cho anh một cơ hội để anh đứng bên cạnh anh và con một cách đường hoàng không? Lục thiếu, giữa chúng ta có một thỏa thuận mà. Kết hôn đáng lẽ phải tính là điều kiện bổ sung của thỏa thuận chứ. Em đã nói trước rồi, em cần suy nghĩ. Ý anh là tự mình quyết định thay cho em sao? Anh không có ý ép buộc em. Cổ phần của anh đều có thể công chứng cho em. Nhưng đây không phải là điều kiện, mà là anh đã muốn cho em từ lâu. Không liên quan gì đến việc em có đồng ý hay không. Đồ ngốc. Lục Thừa Trạch, thời gian ở bên anh đã trở thành một biến số không thể thiếu trong cuộc sống của em. Những biến số này khiến em sẵn sàng cùng anh đối mặt với tương lai, những rủi ro đã biết và chưa biết. Vì vậy, em đồng ý. Này, em nói em đồng ý lấy anh rồi. Lâm Thư Nhiên, anh sẽ dùng cả đời để đối tốt với em. Đối xử tốt với em bé. Con đã bỏ lỡ điều gì vậy ạ? Mẹ ơi, con nhất định không bỏ lỡ đâu. Ba đã cầu hôn mẹ rồi ư? Không được đâu mẹ. Mẹ làm ơn bảo ba cầu hôn mẹ lại lần nữa đi. Con muốn chứng kiến khoảnh khắc đó. Tiệc đầy tháng của cháu gái chúng ta nhất định phải tổ chức thật hoành tráng. A Trạch à, thiệp mời đã gửi hết chưa con? Bà ơi, bà yên tâm. Con đã sắp xếp hết rồi. Con muốn cho mọi người đều biết Thư Nhiên là vợ hợp pháp của Lục Thừa Trạch. Đào Giao là bảo bối của nhà họ Lục chúng ta. Đúng vậy, cứ công khai như thế này, cho mọi người biết vị trí của bảo bối này. Mẹ ơi, kiếp này chúng ta cuối cùng không còn phải lo về tiền bạc và hộ khẩu nữa rồi. A Hiên là con phải không? Con sao rồi? Mẹ cuối cùng cũng liên lạc được với con. Nghe lời mẹ, nhanh rời khỏi Kinh Thị đi. Ba và mẹ còn một ít tiền, tuy không nhiều nhưng đủ để con đổi thân phận ở nước ngoài, bắt đầu lại cuộc sống. Bắt đầu lại? Mẹ ơi, mẹ nghĩ con còn chỗ nào để bắt đầu lại nữa à? Con đã mất tất cả. Tất cả những thứ này đều là do Lục Thừa Trạch và Lâm Thư Nhiên gây ra. Nhưng A Hiên, còn núi xanh thì còn củi. Núi xanh của con đã bị họ san phẳng rồi. Ba. Mẹ, nếu mẹ muốn nhận con làm con trai thì hãy chuyển tiền vào tài khoản ẩn danh con đã cho mẹ. Con cần tiền để hoàn thành việc con muốn làm. Các người đã hủy hoại tất cả của tôi. Tại sao các người lại được hạnh phúc? Tại sao chứ? Lục Thừa Trạch, Lâm Thư Nhiên, tôi sẽ hủy hoại những gì các người trân quý nhất, để các người cũng nếm trải sống không bằng chết là gì. Anh mua nhiều vậy? Trẻ còn lớn nhanh lắm.
Có khi nó chưa kịp mặc, đã chật rồi. Tiểu gia có tiền, cứ cho anh mua đồ lớn trước. Không được thì mỗi size mua một cái về. Lục Thừa Trạch, sao trước đây em không nhận ra anh có tiềm năng làm ông ba cuồng con thế này? Vậy đợi sau này em đi làm ở cơ quan, anh ở nhà một mình không, luôn chiều con lên tận trời. Lục Thừa Hiên, bà nội cũng nhận được tin nhắn y hệt. Anh ta đồng thời gửi cho ba người chúng ta tin nhắn đe dọa, chắc chắn là muốn gây hoang mang và đánh lạc hướng chúng ta. Nếu mục tiêu của hắn là em bé, thì nơi nguy hiểm nhất có lẽ chính là nơi chúng ta cho là an toàn nhất, hoặc hắn muốn đánh Đông kích Tây khiến chúng ta tập trung lực lượng, ra tay ở chỗ khác. A Trạch, để đề phòng, chúng ta thực hiện theo kế hoạch C. Đánh tráo khái niệm để lừa tôi. Lục Thừa Trạch, anh xem thường tôi quá rồi. Này, dừng lại đi. Cuối cùng cũng có người đến cứu. May mà Thư Nhiên và em bé đã được di tản. Tỉnh rồi. Lâm Thư Nhiên, không ngờ tới đúng không? Cuối cùng người chiến thắng vẫn là tôi. Lục Thừa Hiên, anh rốt cuộc muốn gì? Tiền hay là Lục gia? Tôi cho anh tất cả. Đừng dùng mấy chiêu đàm phán của cô để lừa tôi. Tình cảnh của tôi bây giờ đều là do các người gây ra. Tiền hay Lục gia, tôi không cần. Vậy anh rốt cuộc muốn gì? Đợi Lục Thừa Trạch và con bé con đó đến, cô sẽ biết. Không, đứa bé vô tội, có gì thì cứ nhắm vào tôi đây. Sao có thể như vậy được? Lục Thừa Trạch vì các người, hai mẹ con các người, mà ngay cả cha mẹ tôi cũng không cần. Vậy là tôi phải khiến anh ta không còn cảm xúc chân thật của con người nữa mới được à? Cô nói xem tôi nên bắt đầu ra tay với cô từ đâu đây? Là cái miệng lanh lợi này, hay là cái khuôn mặt khiến tôi ghê tởm này đây? Bà nội, bà và em bé ở lại trong xe, để cháu vào trong. Không được. Thừa Hiên, nhất định phải mang em bé vào, nếu không sẽ bất lợi cho Thư Nhiên. Phúc bá, ông đã theo chúng tôi 50 năm, tôi tin ông. Ông mang em bé đi trốn đi. Bất kể chuyện gì xảy ra, ông cũng đừng vào. Nếu chúng tôi không ra được, ông... Lão phu nhân, mọi người nhất định sẽ bình an trở về. Yên tâm đi ạ. Dù có phải đổi mạng này, tôi cũng sẽ bảo vệ tiểu thư. Ngoan nào con, ba và bà sẽ đi cứu mẹ. Con ở đây ngoan nhé, chờ ba về. Đừng vào đó. Bà ơi, con thấy bom rồi. Trong xưởng có rất nhiều bom. Lục Thừa Hiên, tôi xử lý cậu. Đến nhanh thật đấy. Lục Thừa Trạch, tôi đã đánh giá cao anh rồi. Đứng đó, nếu anh còn nhúc nhích, tôi sẽ ra tay. Được, tôi không nhúc nhích. Lục Thừa Hiên, người cậu hận là tôi. Cậu thả Lâm Thư Nhiên ra, tôi tùy cậu xử lý. Lục Thừa Trạch, thật là tình cảm chân thành. Lục Thừa Trạch, anh đã thay đổi rồi. Anh lại vì phụ nữ và con cái mà sẵn sàng từ bỏ mạng sống của mình. Thật đáng tiếc. So với việc để anh chết đi, tôi càng muốn anh tận mắt chứng kiến những người anh trân quý từng người một chết ngay trước mắt mình. Lục Thừa Hiên, anh thả họ ra đi. Tôi sẽ trao mạng của mình cho anh. Lâm Thư Nhiên, mạng của cô giờ đây trong mắt tôi không đáng một xu. Lục Thừa Hiên, bà nội yêu quý của tôi còn tưởng bà không dám đến chứ. Đứa trẻ đó thật sự không đến. Thôi vậy, đợi hai người chết rồi, cha mẹ yêu quý của tôi tự nhiên sẽ thay tôi tiễn đưa đứa trẻ đó xuống dưới gặp mọi người đi. Thừa Hiên, anh buông ra đi. Quay lại đi, trả Thư Nhiên lại cho tôi. Tôi còn có thể cho anh một con đường sống.
Con đường sống, con đường sống. Tôi còn đường sống nào nữa đây? Bây giờ tôi ra nông nỗi này là do các người tự tay đẩy tôi vào đường cùng. Hoặc là bà chuyển giao tài sản nhà họ Lục cho tôi vô điều kiện. Hoặc là... Bà ơi, đừng đồng ý với hắn. I'm đi, Lục Thừa Trạch. Ngỡ rằng các người cái gì cũng không làm thì sẽ bình an vô sự sao? Tôi nói cho các người biết, sẽ không đâu. Để chào đón cuộc đoàn tụ lần này của các người, tôi đã để lại cho các người một bất ngờ lớn. Trong nhà xưởng này, chỉ cần tôi nhẹ nhàng nhấn nút này thì sẽ tan thành tro bụi. Thế nào ạ? Bà ơi, cái này có phải hơn lựa chọn trước không ạ? Bà ơi, chỉ còn 5 phút thôi, bà mau chọn đi ạ. Chọn giao Lục gia cho cháu, hay là chúng ta cùng chết ạ? Đồ bất hiếu. Biểu cảm của hai người thật là sảng khoái. Hay là thế này, tôi cho các người thêm một cơ hội. Các người chỉ cần tìm ra 5 quả bom. 5 quả bom, tôi sẽ tạm dừng tính giờ. Thế nào? Nhanh lên, tìm đi. Nhiều bom quá, không còn thời gian nữa. Ba, mẹ và cụ nội cần con. Mẹ ơi, con thấy rồi. Bom ở phía sau thùng sắt lớn bên trái, và cái hộp đen ở dưới cột bên phải. Đào dao cũng đến rồi. Con bé có thể nhìn thấy vị trí của quả bom. Quả bom ở bên trái. I'm đi. Cô còn muốn giở trò gì nữa? Tìm đi, tìm đi. Con ơi, mẹ nghe thấy rồi, nhưng mẹ không nói được. Mẹ không nói được. Ông trời ơi, xin hãy để ba và cụ nội cũng nghe thấy tiếng con ạ. Chỉ cần họ nghe thấy, sau này con sẽ ngoan ngoãn mỗi ngày. Không phải là ảo giác. Làm ơn đi. Không còn thời gian nữa. Ba mau đi tìm bom đi. Không phải con ảo giác đâu. Bà nghe thấy nói của em bé. Quả bom ở sau thùng sắt lớn bên trái, hộp đen dưới cột bên phải, còn một quả trên cao bên cạnh dàn sắt. Sao có thể được? Sao anh có thể dùng gậy đánh nhị thúc bây giờ để đánh lạc hướng chú ấy? Đồ khốn. Ba đến lượt ba rồi. Lên đi. Thư Nhiên đừng sợ. Không sao rồi. Không sao rồi. Lục Thừa Trạch. Lục Thừa Trạch, anh cứu người thì có ích gì chứ? Cái quan trọng nhất là quả bom anh còn chưa tìm thấy. Đến lúc hết giờ, các người sẽ chết cùng tôi. Thư Nhiên, bảo bối đã cố gắng hết sức rồi. Quả bom cuối cùng chúng ta chỉ có thể tự mình tìm thôi. Em biết ở đâu rồi. Lâm Thư Nhiên, khi nào thì cô? Thư Nhiên, nhanh lên. Mẹ. Thư Nhiên. Không, không thể nào. Quả bom mà tôi đã cố gắng hết sức để giấu, sao lại có thể? Sao lại có thể? Thừa Hiên, anh cứ nhận lỗi là được rồi. Nhà họ Lục chúng tôi đã cho anh cơ hội rồi. Chỉ là anh không buông bỏ được sự ghen tị và tham lam, nên mới đi đến bước này. Tất cả là do anh tự chọn. Cú đấm này là vì Thư Nhiên. Cú đấm này là vì bà nội. Bà già kia, đừng có giả bộ nữa. Chẳng phải vì bà thiên vị sao? Bà thiên vị nên tôi mới ra nông nổi này. Bà sẽ không chết tử tế đâu. Thư Nhiên, con không sao chứ? Con không bị thương chứ? Lục Thừa Trạch, Lâm Thư Nhiên, còn đứa trẻ đó nữa. Ta sẽ làm ma cũng không tha cho các ngươi. Mẹ hôm nay đẹp quá, như tiên nữ. Nhưng sao ba cười như thằng ngốc vậy? Giờ lành đã đến. Một lạy trời đất. Lạy trời đất rồi. Hai lạy gia tiên. Lạy cụ nội. Cụ nội vất vả rồi, sau này phải khỏe mạnh, sống lâu trăm tuổi, luôn ủng hộ con nhé. Phu thê giao bái. Bái lại đi, bái lại đi. Lễ thành. Ba mẹ chính là cặp đôi chính thức nhất, cặp đôi yêu thương nhất. Cuối cùng em cũng gả cho anh rồi. Lục Thừa Trạch,
Đời còn lại mong được đồng hành cùng anh. Họ đã hôn nhau chưa? Cái bóng đèn này lúc nào cũng nói nhiều vậy sao? Sau này chắc còn nói nhiều hơn nữa. Chúng ta không có bí mật gì mà có thể giấu được. Bí mật gì? Bí mật gì? Có phải con sắp có em gái rồi không? Con sắp có em gái rồi. Bà cố lên, mẹ cố lên.